Tôi còn tưởng đây là quà tặng cho tôi cơ đấy. Mua từ lúc nào vậy? Tiện tay lấy ở siêu thị. Vậy tối nay có dùng không? Hai nhà Chu Lâm kết hôn gia, chị gái bỏ trốn khỏi hôn lễ. Tôi bị ép thay chị thực hiện hôn ước. Lâm Tự Thu, thực tập sinh. Tới chào hỏi một tiếng rồi đi, coi như có lời trình báo với ông nội. Chào anh, tôi tên Lâm Tự Thu. Cô ấy không phải Lâm Thê Xuân. Này đợi chút. Bố mẹ tôi đang ngồi ở bên kia. Anh có thể ngồi lại 5 phút không? Coi như chúng ta đã tìm hiểu nhau. Rồi anh nói không hài lòng về tôi. Xin lỗi anh. Xin anh đấy. Khương Vân Hà, Lâm Tu Bình, bố mẹ Lâm Tự Thu. Chu Tổng. Bố mẹ cô ép cô đi xem mắt với tôi à? Chính là tao ép mày đó. Mày không gả vào nhà họ Chu, nhà ta sẽ phá sản. Ông nội mày bị bệnh tim, mày cũng không muốn nhìn thấy ông ấy không có cả tiền chữa bệnh chứ. Không tính. Năm phút đã hết rồi. Anh có thể đi rồi. Làm phiền anh nói với bố mẹ tôi một tiếng anh không hài lòng về tôi. Cảm ơn anh. Chu Tổng, cậu xem Tự Thu nhà chúng tôi thế nào? Cũng không tồi. Anh ta lại vừa ý kẻ thế thân là tôi sao? Cục dân chính, phòng đăng ký kết hôn. Tôi cứ như vậy mà cả cho hai người đáng lẽ trở thành anh rể tôi. Nhưng vào ngày kết hôn, anh ta lại lấy cớ đi công tác. Tưởng rằng chúng tôi sẽ là một cặp vợ chồng bằng mặt không bằng lòng. Nhưng không ngờ có một ngày tôi lại có việc phải nhờ vả anh ta. Chu Tổng của Kinh Hoàng là nhân vật ra biệt kỳ sao của chúng ta. Cô chịu trách nhiệm hẹn phỏng vấn đi. Vâng. Bà ta điên rồi sao? Chu Vọng Tân trước đây không bao giờ nhận phỏng vấn cả, lại giao việc cho một thực tập sinh. Cậu còn chưa biết Chu Vọng Tân là ai. Hẹn được anh ta có thể sánh bằng lắp thang máy trên Himalaya. Làm được thì làm, không làm được thì nghỉ. Ỷ già lên mặt. Công ty chúng ta không cần loại vô tích sự nhanh. Tính cách của anh ta cực kỳ tồi tệ, có nhìn độc địa như dao sắc vậy. Nghe nói ngày đó chỉ bằng lưỡi đã khiến một vị giám đốc của Kinh Hoàng tức đến hộc máu phải nhập viện. Sao lại không biết chứ? Anh ta bây giờ là người chồng mới cưới của tôi. Kết hôn 1 tháng rồi, tôi còn chưa thấy mặt Chu Vọng Tân. Làm sao mà phỏng vấn anh ta đi? Kết hôn 1 tháng còn chưa gặp mặt lần nào, sao đột nhiên là về thế này? Xin lỗi anh Chu, tôi không biết anh đã về. Cho nên cô Lâm gọi bạn trai cũ cũng là anh à? Tôi không có bạn trai cũ. Cái đó công ty tôi muốn phỏng vấn anh. Tôi đã liên lạc với thường thư ký rồi. Anh biết không? Biết. Đi thôi, chúng ta nói chuyện.
Đây là nhiệm vụ thực tập tòa soạn giao cho tôi, cho nên tôi muốn đấu tranh một chút. Vị tiểu thư nhà họ Lâm lại làm thực tập sinh ở tòa soạn. Cô đang chơi trò trải nghiệm sống à? Bố đã chuyển cho con 10 vạn tệ rồi. Ở bên ngoài chăm sóc bản thân cho tốt. Tốt nghiệp xong thì mau chóng tìm công việc nuôi sống bản thân. Công ty bây giờ đang khó khăn, không có tiền cho mày đâu. Tôi đang nghiêm túc làm việc. Vậy cô bây giờ đang nói chuyện với tôi với tư cách gì? Tư cách của một thực tập sinh báo chí hay là tư cách của một người vợ mới cưới? Hai cái này có gì khác biệt sao? Nếu là tư cách thực tập sinh báo chí, vậy tôi sẽ từ chối cô. Nhưng nếu là tư cách của một người vợ mới cưới, tôi sẽ xem xét. Dù sao tôi cũng không rảnh rỗi đến mức vì một thực tập sinh mà đi làm từ thiện. Với tư cách người vợ, được, tôi sẽ bảo trợ lý đi liên hệ thời gian với cô. Cảm ơn chú Vọng Tân. Còn nữa, câu hỏi cuối cùng. Cô chuyển hết đồ đạc sang phòng khách. Cô định ngủ riêng với chồng mới cưới sao? Cô định ngủ riêng với chồng mới cưới sao? Anh không định như vậy sao? Tôi tạm thời chưa có ý định này. Dù sao tôi cũng chẳng có căn bệnh khó nói nào. Cưới một cô vợ về để thờ cả. Vậy tôi cũng không định thế. Lát nữa tôi sẽ dọn đồ đạc chuyển qua đây. Anh ta vẫn đang làm việc à? Dù sao tôi cũng chẳng có căn bệnh khó nói nào. Cưới một cô vợ về để thờ cả. Ý của anh ta là chuyện gì phải xảy ra đều sẽ xảy ra đúng không? Khả Y. Alo Tự Thu, nghe nói anh chồng chết nhoáng của cậu hôm nay về rồi. Có thử xem anh ta thế nào chưa? Tuy hai người cứ chớp nhoáng, nhưng nếu hai bên tình nguyện thì cứ coi như bao năm phục vụ đi. Nhưng mà nếu anh ta dám ép buộc cậu, chị đây dù có lật nát của luật hình sự cũng phải tống anh ta vào đó. Không nói chuyện với cậu nữa. Bạn tôi, cậu ấy chỉ nói linh tinh thôi. Nhưng cậu ấy không có ý xấu đâu. Anh đừng để bụng nhé. Vậy sao? Đó là cô ta không có ác ý với cô, nhưng đối với tôi là ác ý đấy. Không biết bạn cô có biết hay không, lần đầu tiên chúng ta gặp mặt, là ai đã đáng thương. Xin tôi ngồi thêm 5 phút rồi hẳn đi. Dây áo có thể chỉnh lại một chút. Xấu hổ quá đi mất. Đề phòng tôi như phòng trộm thế à? Nếu đã kết hôn rồi thì loại chuyện này cũng sớm muộn thôi. Đừng làm nũng nữa. Yên tâm ngủ đi. Tôi không có sở thích ép buộc. Lâm Tự Thu. Dạ. Liên hệ với bên Chu tổng thế nào rồi? Tối qua Chu Vọng Tân cũng chưa cho tôi lời chắc chắn. Tôi gọi điện cho họ rồi.
Hiện tại vẫn đang đợi họ phản hồi. Lúc nào rồi mà còn đợi phản hồi? Lâm Tự Thu, đây là chốn công sở, không ai có thể đợi cô mãi đâu. Nếu cô làm không tốt thì đừng trách tôi giao cơ hội cho người khác. Tôi sẽ gọi lại cho họ, nhanh chóng xác định thời gian. Đây là nhiệm vụ của bộ phận tháng này. Quyết định trực tiếp đến kết quả đánh giá thực tập của cô. Cô tự liệu mà làm đi. Biết rồi ạ. Bà phù thủy già, tập đoàn Kinh Hoàng. Chu tổng, bà chủ vừa mới liên hệ với tôi, muốn hỏi chuyện phỏng vấn. Anh suy nghĩ thế nào rồi ạ? Nói với cô ấy tự liên lạc với tôi. Vâng. Alo, ai vậy? Chào anh, tôi là Lâm Tự Thu. Tôi... Đúng lúc có việc muốn tìm cô. Tối nay theo tôi về nhà họ chung một chuyến. Cô đi cùng tôi. À, được. Tài xế sẽ tới đón cô. Chuyện đó, tôi muốn hỏi chuyện phỏng vấn. Tên này đáng ghét thật. Rõ ràng biết mình muốn hỏi anh ta chuyện phỏng vấn. Trình Tự Thi, mẹ của Chu Vọng Tân. Tự Thu đến rồi à? Mau vào đi. Lại đi. Thay dép đi. Đôi này à, là mẹ tìm người làm riêng cho đấy. Gia đình chúng ta đều đi giày dép đồng bộ chỉnh tề cả. Con xem có thích không? Tự Thu à, chị của con, nó không thích người ngoài vào phòng. Lần này con vừa mới về, mẹ vẫn chưa chuẩn bị gì cho con. Thay đôi này đi. Cầm lấy. Mẹ, toàn làm mấy trò phô bổ. Lần sau mẹ cứ xăm luôn da phả lên dép là được mà. Thằng nhãi này, không biết nói chuyện thì đừng nói. Miệng mồm độc địa, thôi không biết là di truyền từ ai nữa. Chỉ cần Tự Thu thích là được rồi, có đúng không? Con rất thích ạ. Cảm ơn chị. Hả? Cảm ơn chị. Hả? Cái này... Con gọi mẹ là gì? Cảm ơn mẹ. Như vậy mới đúng chứ. Hai đứa đừng cứ đứng mãi ở cửa nữa. Nhanh rửa tay rồi qua ăn cơm đi. Bố con biết con là người Hàng Thành, đặc biệt đích thân học làm mấy món Hàng Châu đấy. Nào, chúng ta nếm thử tay nghèo mấy, xem có hợp khẩu vị con không. Tự Thu à, nào, ăn nhiều vào nhé. Nào, miếng này cho con. Cảm ơn bố à. Hôm nay mẹ làm toàn những món con thích ăn đấy. Xem con gầy đi rồi kìa. Cảm ơn mẹ. Tự Thu, con ăn đi. Bữa cơm này ăn không nổi nữa rồi. Là do ông không biết quản lý công ty. Ông thua lỗ tiền bạc thì liên quan gì đến tôi chứ? Sao lại không liên quan đến bà? Chuyện gì mà không liên quan đến bà hả? Đều không liên quan tới tôi. Thì ra trên bàn ăn có thể không làm món cay, cũng có thể không có tiếng cãi vã. Đến cả đôi dép cũng có sự ấm áp. Nó hoàn toàn mới mẻ, trọn vẹn dành riêng cho tôi. Tự Thu à, Vọng Tân nó không bắt nạt con chứ. Nó từ nhỏ đã không chịu sự quản thúc, thích nói chêm và làm loạn. Không sao đâu. Nếu nó mà bắt nạt con cứ nói với mẹ. Mẹ giúp con dạy dỗ nó. Mẹ à, có ai nói con trai mình như mẹ không? Không biết lại tưởng mẹ đang mong con ly hôn đấy. Cái miệng này của con, ly hôn rồi con cũng là người bị đá thôi. Bố, chuyện này không quản à? Cái này bố thực sự không quản được. Mẹ, anh ấy không bắt nạt con đâu. Anh ấy đối xử với con rất tốt. Tốt đến mức nào? Mình đang nói giúp anh ta, sao anh ta còn bắt bẻ chứ? Công ty chúng con vốn muốn làm một bài phỏng vấn độc quyền với anh ấy. Vốn dĩ anh ấy không nhận lời phỏng vấn, nhưng anh ấy vì con nên đã đồng ý rồi. Cậu khá thông minh.
Vậy sao? Vậy thì tốt quá rồi. Vọng Tân không nhận phỏng vấn độc quyền. Trước đây mẹ có mấy người bạn nhờ mẹ hỏi giúp. Đứa trẻ này, đến cả thể diện của mẹ ruột nó cũng không nể nang đâu. Nhìn tôi làm gì? Cảm động rồi à? Mau ăn cơm đi. Tự Thu à, chiếc nhẫn cưới không hợp lắm à? Chiếc nhẫn cưới không hợp lắm à? Hôm nay không biết sẽ tới nhà ăn cơm, sáng ra khỏi cửa không đeo. Con... Chiếc nhẫn cưới đó lớn như vậy, cô ấy lại làm việc ở một tòa soạn nhỏ, đeo ra ngoài sẽ bị người ta đàm tiếu. Đúng vậy, hôm nay con đi thẳng từ công ty tới, nên không kịp đeo lên. Bình thường cuối tuần và ngày nghỉ con đều đeo ạ. Tốt, ăn đi. Con ăn nhiều vào nhé. Con gầy quá rồi, ăn nhiều vào nhé. Vâng. Chuyện đó... Vậy chuyện phỏng vấn tôi sẽ hẹn thời gian với thư ký thường. Được thôi. Chu phu nhân, không phải đã sắp xếp ổn thỏa rồi sao? Cảm ơn anh. Do tôi vui quá. Vâng, Chu tổng nói không có vấn đề gì ạ. Chuyện phỏng vấn cuối cùng cũng xong. Tổng biên tập phòng, phỏng vấn Chu tổng đã hẹn xong rồi. Cô hẹn được rồi sao? Đúng vậy, ngay sáng thứ 6. Đây là những gì tôi chuẩn bị, một số đề cương phỏng vấn, chị có thể xem qua. Ý gì đây? Làm thành bản điện tử đưa tôi. Muốn tôi làm thầy cô chắc? Tôi chỉ muốn tìm chị xác nhận lại. Cô muốn xác nhận, cô ta cũng xác nhận. Vậy công việc của bản thân tôi còn làm nữa không? Tòa soạn toàn lỗi vô tích sự. Cô còn giúp cô ta nữa à? Bản thảo giao cho cô hôm qua liệu đến xong chưa hả? Xong rồi ạ. Tôi gửi chị ngay đi. Không có một ai làm tôi bớt lo cả. Đúng là một phù thủy già. Hàn Ngôn Kỳ, thực tập sinh tòa soạn Hữu Phiên, Tự Thu. Tại sao cô ta cứ luôn nhắm vào cô thế? Còn vì sao được nữa? Phỏng vấn Chu tổng vốn là công việc của bà ấy. Nhưng Chu tổng không nhận phỏng vấn. Bà ấy muốn Tự Thu phải gánh tội thay. Không ngờ Tự Thu lại hẹn được. Bà ấy thẹn quá hóa giận đó mà. Cho nên cô đang bị bắt nạt trốn công sở à? Cho nên cô đang bị bắt nạt trốn công sở à? Nước đi. Cảm ơn anh. Bắt nạt thì cũng không đến mức. Chỉ là họ lấy đám thực tập sinh chúng tôi ra làm bia đỡ đạn thôi. Nhưng mà lần này cảm ơn anh đã nhận phỏng vấn của tôi. Không thì công việc của tôi tiêu mất. Nếu gặp phải bắt nạt, nhất định phải nói cho tôi biết. Ừ. Tôi có thể tìm vài luật sư kiện sập công ty cô. Cảm ơn ý tốt của anh. Xem ra xử lý loại chuyện này kinh nghiệm rất phong phú nhỉ. Bọn tư bản tội ác tày trời. Cô không sợ tôi nữa sao? Tại sao tôi phải sợ anh chứ? Cô lúc sợ tôi đáng yêu hơn một chút. Anh vẫn là lúc không nói gì đáng yêu hơn một chút. Cô nói gì cơ? Không có gì. Tôi ăn no rồi. Alo. Điều tra xem chuyện gì đã xảy ra ở công ty Lâm Tự Thu. Chu phu nhân định cứ trốn mãi thế này sao?
Chu phu nhân định cứ trốn mãi thế này sao? Nếu anh muốn, bây giờ cũng được. Vậy cô bây giờ coi tôi là nam phục vụ hay là tội phạm? Tuy hai người cứ chớp nhoáng, nhưng nếu hai bên tình nguyện thì cứ coi như bao nam phục vụ đi. Nhưng mà nếu anh ta dám ép buộc cậu, chị đây dù có lật đác của luật hình sự cũng phải tống anh ta vào đó. Anh ta sao lại thù dai thế chứ? Cảm ơn sự hào phóng của cô. Nếu cần thiết, ngày mai có thể sắm cho cô một chiếc cùi trẻ em. Như vậy cô còn có thể nằm xa hơn chút. Chu tổng, phu nhân nói hôm nay không cần đi đón, cô ấy phải tăng ca. Sao cậu biết? Dạ, phu nhân nhắn WeChat cho tôi. Cậu có WeChat của cô ấy? Vâng, cô ấy kết bạn WeChat với tôi, nói có việc gì sẽ giao tiếp với tôi qua WeChat. Có phải Lâm Tự Thu quên kết bạn WeChat với mình rồi không? Tối nay tôi phải tăng ca, anh không cần đợi tôi đâu. Đang ở dưới lầu chỗ cô rồi. Xong việc thì xuống thẳng đi. Mị Ly tới đây. Cảm ơn. Không có chi. Mụ phù thủy giả tổng biên tập phòng đó rõ ràng đều là công việc của bà ta, lại giao hết toàn bộ cho chúng ta, hại chúng ta còn phải thức trắng đêm. Hết cách rồi. Thực tập sinh chúng ta không phải là để gánh tội thay sao? Lại còn để chồng mới cưới, phải phòng không cưới chiếc nữa chứ. Này, chồng cô vừa mới về, cô đã không về nhà ngủ. Anh ta sẽ không để ý chứ. Chúng tôi lại không có tình cảm gì. Vậy mấy ngày hai người chung sống, anh ta là người thế nào? Nếu gặp phải bắt nạt, nhất định phải nói cho tôi biết. Tôi có thể tìm vài luật sư kiện sập công ty cô. Cũng tạm. Lúc đầu tôi còn tưởng anh ta sẽ giống như bố tôi, là một người cổ hủ chứ. Lúc đó tôi còn có chút sợ anh ta cơ. Nhưng bây giờ tôi cảm thấy anh ta không giống như tôi tưởng tượng. Vậy hai người làm chuyện đó chứ? Vậy hai người làm chuyện đó chưa? Vẫn chưa. Hả? Đó là anh ta không có tình cảm với cô hay là anh ta không được vậy? Tôi nói cô nghe này, đàn ông qua 25 tuổi thì không được nữa đâu. Tôi thấy kết hôn chưa được bao lâu, cô tốt nhất nên thử xem sao. Không được thì chúng ta còn có thể ly hôn. Cô mau ăn đi. Ăn xong còn phải tiếp tục làm việc đấy. Lúc đó tôi vẫn chưa biết tin nhắn mà tôi đã bỏ lỡ đó lại lặng lẽ minh chứng cho chân tình mà tôi hằng ao ước. Anh ấy cứ như vậy, yên lặng và cố chấp đợi ở đó. Đang ở dưới, xong việc thì xuống đây. Anh ấy đang đợi mình. Chị Khả Y, bản thảo tôi gửi tổng biên tập rồi. Tôi về trước đây. Cô cũng mau chuẩn bị rồi về nghỉ ngơi đi. Ồ. Giỏi thật đấy. Lương tháng được bao nhiêu tiền mà bận hơn cả Tổng thư ký Liên Hợp Quốc. Có cần tôi giúp cô khởi kiện công ty các cô không? Xin lỗi anh. Tối qua tôi thực sự không nhìn thấy tin nhắn của anh. Được rồi. Ăn chút gì đi.
rồi về nghỉ ngơi. Cảm ơn anh. Có gì mà phải cảm ơn chứ. Vợ chồng với nhau cần nói cảm ơn sao? Có gì mà phải cảm ơn chứ. Vợ chồng với nhau cần nói cảm ơn sao? Lâm Tự Thu, tôi đã nói mọi sự tốt đẹp tôi dành cho cô đều xuất phát từ mối quan hệ vợ chồng của chúng ta. Không phải là tôi tùy tiện ban phát tình thương cho một người phụ nữ. Tôi không có rảnh rỗi như vậy. Nhưng tôi cảm thấy cô luôn coi tôi là người ngoài. Tôi hiểu mà. Tôi đang cố gắng rút ngắn khoảng cách giữa hai chúng ta rồi. Nhưng dù sao chúng ta cũng mới kết hôn. Theo thói quen, tôi sẽ có chút khách sáo. Được. Vậy thì bắt đầu từ việc không nói cảm ơn nhé. Vâng, tôi biết rồi. Chuyện đó, cuộc phỏng vấn ngày mai anh sẽ đến chứ? Trên mặt tôi viết 4 chữ nốt lời phản hứa sao? Tôi sẽ đến đúng giờ. Lên xe. Đạo cụ đâu? Nhanh lên, nhanh lên. Đạo bên này đi. Tổng biên tập, bản thảo đã xác nhận xong rồi. Không có vấn đề gì ạ? Lâm Tự Thu, Chu tổng đến chưa? Công việc của mình thì để tâm một chút. Đừng để tôi lúc nào cũng phải giục cô. Tự Thu, cô sao thế? Có phải trong người không khỏe không? Tối qua trúng gió lạnh một chút. Chắc là hơi sốt. Không sao đâu. Vậy hay là cô xin nghỉ đi. Dù sao ở đây cũng có chúng tôi rồi. Không cần đâu. Làm xong cuộc phỏng vấn rồi tính tiếp. Được. Vậy nếu cô thực sự không trụ nổi, nhớ nói với tôi bất cứ lúc nào nhé. Tổng biên tập phòng đâu? Tổng biên tập phòng. Chủ nhiệm, không phải nói này Chu tổng sẽ tới sao? Mấy giờ rồi? Người đâu? Chủ nhiệm, mấy ngày nay tôi luôn theo dõi sát tiến độ của báo Nguyệt Sang. Chuyện liên lạc với Kinh Hoàng tôi đã giao cho Tự Thu rồi. Tự Thu, sắp 10 giờ đến nơi rồi. Người của Chu tổng đâu? Không phải chứ, làm sao vậy? Tôi đang lái xe đàng hoàng, anh tạt đầu xe tôi làm gì? Còn bao xa nữa? 800 mét nữa à? Đây là nhiệm vụ thực tập tòa soạn giao cho tôi. Cho nên tôi muốn đấu tranh một chút. Tôi tự qua đó trước. Vị phu nhân, Chu tổng lại đúng giờ thế này cơ à? Tôi thấy thời gian chắc là sắp tới rồi. Chắc là? Cái gì gọi là chắc là? Chuyện quan trọng như vậy giao cho cô có thể đáng tin một chút không? Cô có biết địa điểm này một ngày thu hết bao nhiêu tiền không? Quả thực tôi hẹn với thư ký Thường là 10 giờ sáng nay. Chỗ tôi vẫn còn lưu lịch sử trò chuyện. Đây đúng là thư ký Thường. Vâng, không thể sai được đâu. Không thể nào. Lúc đó tôi đưa cho cô chỉ là phương thức liên lạc chung của phòng thư ký tập đoàn Kinh Hoàng. Anh ấy là thư ký thân cận của Chu tổng. Phương thức liên lạc cá nhân của anh ấy đến cả tôi cũng không có. Một thực tập sinh như cô sao lấy được? Cái này của tôi là Lâm Tự Thu. Cô điều phối sai sót có thể trực tiếp nói với tôi. Nhưng cô không thể để cả ekip phải chạy không công theo cô được. Cô biết tổn thất lớn bao nhiêu không? Tôi không nói dối. Được, cho dù cô nói là thật. Vậy bây giờ đã 10 giờ rồi. Người đâu? Lâm Tự Thu, chúng công sở. Kết quả luôn quan trọng hơn quá trình. Hôm nay Chu tổng không tới. Mọi lời giải thích đều là viện cớ. Sao Chu Phụng Tân vẫn chưa tới? Có việc gì bị chậm trễ rồi sao? Biết đâu bọn họ thực sự là có chuyện gì đó làm chậm trễ rồi. Để tôi gọi điện thoại hỏi xem. Bớt kiếm cớ đi. Vì sự sắp xếp sai sót của cô dẫn đến toàn bộ chuyên đề phải hủy bỏ. Mọi tổn thất và công việc khắc phục của đội do cô chịu trách nhiệm. Cô hoàn toàn gánh vác. Là Chu tổng. Chu tổng.
Ôi trời, Chu tổng, thông báo cho tất cả các bộ phận khẩn trương chuẩn bị, lập tức bắt đầu phỏng vấn. Thật lãng phí thời gian quý báu của cậu. Vâng vâng. Chu tổng, hiện nay Kinh Hoàng bước vào các ngành mở rộng thị trường với tốc độ chóng mặt. Cậu là hạt nhân của công ty, không biết khi phải đối mặt với khối lượng công việc chất như núi, cậu làm thế nào để xoa dịu áp lực công việc của bản thân? Sắc mặt khó coi quá, bệnh rồi à? Không có chuyện gì lớn đâu, hơi khó chịu một chút thôi. Hút thuốc. Cuối cùng cũng có người trị được mụ ta. Vậy Chu tổng, lúc cậu mới tiếp quản Kinh Hoàng, một doanh nghiệp lớn như vậy, tâm trạng lúc đó của cậu thế nào? Ra ngoài tìm Thường Tụng, bảo khởi đưa cô tới bệnh viện. Không cần đâu, lãnh đạo của tôi vẫn còn ở đây, đợi phỏng vấn xong hẳn tính. Thái tử gia thường vị thành công. Ây da, cái này Chu tổng trong cuộc sống chắc hẳn là một người vừa hài hước vừa chân thực. Nhân tài mới là nền tảng phát triển. Kinh Hoàng đã làm thế nào để giữ chân nhiều nhân tài hàng đầu như vậy? Chu tổng, cậu cho rằng tiêu chuẩn của một nhân tài gồm những gì? Trả đủ tiền, người không ngu xuẩn, một tiêu chuẩn vô cùng thiết thực. Vậy Chu tổng, cậu có thể mô tả chút trong tâm trí cậu quy hoạch tương lai của Kinh Hoàng chứ? 10 năm tới, Kinh Hoàng muốn phát triển thành một doanh nghiệp như thế nào? Còn sống là được. Còn câu hỏi nào khác không? Hôm nay mình phải moi ra được chút gì đó. Chu tổng, tôi còn một câu hỏi cuối cùng. Tôi thấy cậu đang nhẫn cưới trên tay. Cậu đã kết hôn rồi sao? Sao tổng biên tập tự nhiên hỏi cái này? Cái này không có trong đề cương phỏng vấn đã chút trước mà. Tự thu ly này cho cô. Cảm ơn. Tôi kết hôn rồi. Cô ấy hôm nay cũng có mặt ở hiện trường. Cô ấy hôm nay cũng có mặt ở hiện trường. Ai vậy? Chu Vọng Tân đang nói lung tung gì vậy? Hạ Thương Nghiên, giám đốc tập đoàn Kinh Hoàng. Phỏng vấn sắp kết thúc rồi chứ? Nếu hồng hồng rồi, tôi và Vọng Tân còn công việc cần kết nối một chút. Dừng lại, mau dừng lại. Vừa hay cũng kết thúc rồi. Chu tổng, nếu cậu còn việc có thể bận trước đi ạ. Vọng Tân, lẽ ra nên xuất hiện nhiều hơn trước truyền thông. Điều này rất có ích cho việc nâng cao hình ảnh công ty. Xem ra Chu tổng là nể mặt Chu phu nhân nên mới đến nhận phỏng vấn. Họ rất thân thiết sao? Tự thu, để tôi đi rót cho cô ly nước ấm. Được. Cô đến làm gì? Chu tổng không ngờ đã kết hôn rồi. Người đi theo bên cạnh Thương Chí Thường đó không lẽ chính là vợ của Chu tổng? Tôi không rõ lắm. Sắp xếp tháng này của phòng kế hoạch của anh ký tên một chút. Tôi nghe nói anh đang phỏng vấn ở đây nên tôi qua đây. Công ty hết người rồi à? Hay là cô chuyển nghề làm shipper rồi? Chuyện này cũng phải báo cáo vượt cấp sao? Không sao chứ. Tôi sợ anh đang cần gấp thôi mà. Bên này cũng hầm hầm rồi. Hay là Tự thu, tôi đưa cô tới bệnh viện nhé. Tôi đã đích thân mang tới rồi. Anh cứ xem qua đi. Lần sau mấy chuyện này tìm phó tổng. Đừng có mấy chuyện vặt vãnh khoảng công tới phiền tôi được không? Giám đốc Hà, mời cô. Nếu uống nước ấm mà có tác dụng
Bệnh viện đã sập tiệm từ lâu rồi. Chu tổng, nào cậu theo tôi. Nào. Đi thôi, đi xin phép lãnh đạo của cô nghỉ đi. Tôi đưa cô tới bệnh viện. Không cần đâu. Vậy tôi đích thân đi xin phép cho cô cũng được. Để tôi tự đi xin. Tôi ra bãi đổ xe đợi cô. Cô sao thế? Trộm đồ của công ty à? Đây là công ty của tôi. Bị đồng nghiệp nhìn thấy không hay. Cô giỏi lắm. Sốt cao như vậy còn cố kiên trì đi làm. I can feel the heavy truth that I try to lock away. Still in my chest. Tôi tự làm. Tôi không nghĩ là sốt cao như vậy. Đột nhiên bị ốm. Không đem phiền phức cho anh chứ. Lại khách sáo rồi, Chu phu nhân. Tôi đâu có nói lời cảm ơn. Chuyện đó, hôm nay tổng biên tập hỏi anh đã kết hôn chưa? Tại sao anh không từ chối trả lời? Vấn đề này cũng không có trong đề cương phỏng vấn đã chốt trước. Tôi không có ý định giấu chuyện kết hôn. Sao phải từ chối? Vậy sao anh lại nói cô ấy cũng ở hiện trường? Tôi cũng đâu có nói dối. Ai quy định không được nói chứ? Hay là Chu phu nhân cảm thấy kết hôn với tôi không đáng để khoe ra? Không có. Tôi lại tưởng là anh sẽ cảm thấy tôi làm anh mất mặt chứ. Nếu thực sự như vậy, thà tôi ngay từ đầu tìm một người có gia thế tốt hơn để kết hôn còn hơn. Tôi biết rồi. Tay lạnh quá. Nếu thấy chỗ nào không thoải mái, kịp thời nói với tôi. Anh ở đây cùng tôi sẽ không làm lỡ việc của anh chứ? Không. Nếu đám người ở công ty đó rơi tới một lúc mà không làm việc được, thì họ nên đồng loạt từ chức đi là vừa. Alo, Tử Thu, cô tới bệnh viện chưa? Tôi đang ở bệnh viện rồi, đang truyền dịch. Một mình cô à? Có cần tôi tới với cô không? Không cần đâu, bạn tôi đã đưa tôi tới rồi. Cảm ơn anh nhé. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Cô truyền dịch xong rồi nghỉ ngơi nhé. Cảm ơn cậu. Anh... Sao anh nghe lén tôi gọi điện thoại? Nghe lén? Cô ngồi ngay cạnh tôi, sao tôi có thể không nghe thấy chứ? Hay là nói cô vừa nãy đang nói điện thoại với người mà tôi không được biết? Còn chuyện gì tôi không được phép biết nữa không? Không có. Là đồng nghiệp thôi. Đồng nghiệp. Nói với đồng nghiệp nam tôi là bạn cô. Sao tôi không biết chúng ta là bạn nhỉ? Anh còn nói không nghe lén tôi gọi điện. Hóa ra còn giả vờ ngủ. Giả vờ ngủ. Nếu nói nhắm mắt lại chính là giả vờ ngủ, thì mỗi đêm cô nằm trên giường của người bạn này đều là giả vờ ngủ.
Bà nội. Bà nội, hôm nay ông bà sao rảnh gọi video cho cháu vậy? Có phải sức khỏe của ông nội là không được tốt không? An An à, ông bà không sao. Ông bà chỉ muốn hỏi xem cháu ở Hải Thành thế nào thôi. Cháu rất tốt, khỏe lắm ạ. Ở đây cháu không thiếu thứ gì cả. Vậy thì tốt. Vọng Tân đâu? Hai đứa mới quen biết chưa được bao lâu đã kết hôn rồi. Cậu ta có bắt nạt cháu không? Anh ấy chắc bận đi công việc rồi. Anh ấy đối với cháu rất tốt ạ. Sao có thể bắt nạt cháu được chứ? Cháu mới tốt nghiệp, không phải chịu đựng những điều này. Đều oán trách bố cháu cái tên khốn khiếp đó. Bà nội, anh ấy thực sự đối xử với cháu rất tốt. Ông bà đừng lo lắng nữa. Ông bà chăm sóc tốt sức khỏe của bản thân nhé. Lúc nào cháu nghĩ có thời gian rảnh, cháu sẽ về thăm ông bà. Bình Bình đâu rồi? Bình Bình ở đâu rồi? Ở đây nè. Ngoan quá kìa. Bình Bình béo lên rồi. Đúng vậy. Cháu có thời gian rảnh về thăm ông bà nhiều một chút nhé. Vâng ạ. Anh đang nghe lén à? Anh đang nghe lén à? Tôi chui gầm sofa mới gọi là nghe lén. Bây giờ tôi đang đường đường chính chính đứng ở đây. Là cô cố ý nói cho tôi nghe đấy. Vậy lần sau tôi cố gắng không cho anh nghe nữa. Vậy uống thuốc đi. Lâm Tự Thu. Cô là Bình Bình hay là An An? An An. Ồ, tôi quên mất. Bình Bình là con chó nhà cô. Sao lại có loại người nhạt nhẽo thế chứ? Vậy uống thuốc đi. Tôi ngủ trước đây. Có chuyện gì thì gọi tôi. Ngủ đi. My heavy heart goes round again. Bình thường thì tránh tôi như tránh tà. Bị ốm rồi lại cần dùng đến tôi. Sáng mai thức dậy không hù chết cô mới là lạ. Sao nào? Tỉnh giấc trong vòng tay người bạn, không giải thích một chút sao? Sự cố bất ngờ. Vẫn còn sốt. Hôm nay cứ nghỉ ngơi ở nhà đi. Ăn sáng xong cập nhiệt độ một chút. Không ổn thì gọi bác sĩ. Ừ. Đêm qua đều là anh ấy chăm sóc mình sao?
Alo, Tự Thu à? Sao con không trả lời tin nhắn của mẹ? Dạo này công việc bận quá, không hay xem WeChat. Lúc nào hai đứa có thời gian về nhà ăn cơm đi. Hai đứa kết hôn đến giờ còn chưa về thăm nhà lần nào. Để con hỏi nãy xem có thời gian không nhé. Không có thời gian thì hẹn khi khác. Được, bố mẹ đợi câu trả lời của con. Mẹ tôi hỏi anh có thời gian về nhà ăn cơm không? Nếu anh không có, được thôi, tôi không thành vấn đề. Ây da, Vọng Tân đến rồi. Ây da, Tự Thu đã lâu không về nhà rồi. Đều vào trong ngồi đi, cơm nước xong xuôi cả rồi. Cô ấy không phải có tên là An An sao? Sao đến bố mẹ cô ấy gọi nghe xa lạ như vậy? Tự Thu, hôm trước mẹ gửi tin nhắn cho con có đọc được chưa? Con và Vọng Tân định bao giờ sinh em bé thế? Mẹ, con mới tốt nghiệp đại học, còn chưa muốn có con sớm như vậy. Làm việc một thời gian đã rồi tính. Con có thể sinh con trước rồi đi làm sau cũng được mà, đâu có xung đột gì. Tới lúc đó con muốn công việc gì, con nói nhỏ với Vọng Tân một tiếng, hoặc là nói với mẹ chồng một tiếng. Đó đều là chuyện có thể sắp xếp được mà. Hôn nhân con đã không thể làm chủ. Công việc con muốn tự làm chủ. Vọng Tân chuẩn bị những món con thích ăn đi. Mau ngồi đi. Ăn ăn. Ngồi đi. An An. An An là ai vậy? Lần gọi điện trước, anh ta đã nghe lén bao lâu? Đến cả tên ở nhà của mình cũng nhớ nữa. Bố đến cả tên ở nhà của con gái mình cũng quên rồi. Ây da, con xem trí nhớ của bố này. Tên ở nhà của Tự Thu tôi cũng suýt chút nữa quên bẵng đi mất. À phải, trí nhớ của bố quả thực không tốt. Đến khẩu vị của An An cũng không nhớ. Hai người không biết An An bình thường không ăn cay sao? Con không ăn cay à? Sao không nói sớm chứ con bé này? Bố biết rồi. Bố mẹ công việc bận rộn. Hồi nhỏ con bé là do ông bà nội nuôi lớn. Đứa trẻ này có chuyện gì cứ giấu trong lòng không nói. Đúng, quả thực rất bận. Con gái lớn luôn bên cạnh mà. Con gái út thì không có thời gian lo. An An bị ốm rồi đến một câu hỏi han cũng không có. Bận. Tưởng quản lý được công ty lớn cỡ nào. Không có lấy một món quan được. Về nhà ăn. Yên tâm đi. Bố mẹ tôi chắc chắn sẽ quan tâm cô. Này Vọng Tân, không phải, cơm còn chưa ăn mà. Trước đây cô sống những ngày thế này à? Cô là ninja rùa đầu thai hay sao? Anh ấy thế này là tức giận rồi sao? Những quá khứ tôi sớm đã không để tâm. Lại có người vì tôi mà đau lòng sao? Thực ra tôi sớm đã không bận tâm rồi, nên cũng sẽ không tức giận. Cô đúng là Bồ Tát sống đại từ đại bi. Vẫn còn sốt này. Sau này bớt lòng thương người lại đi. Để tôi tự làm. Hy vọng lát nữa lúc cô ngủ say cũng có khả năng tự chủ mạnh thế này. Tối qua tôi sốt tới hồ đồ rồi. Ngại quá. Làm phiền anh rồi. Làm phiền xong mới nói ngại quá. Có phải hơi muộn rồi không? Vậy tối nay tôi cố không làm phiền anh.
Sao thế? Tội phạm đang trốn khỏi hiện trường vụ án à? Tối qua tôi rõ ràng nằm rất ngoan mà. Vậy là do tôi nằm không ngoan rồi. Hay da không có gì đâu. Kết hôn rồi ôm một cái thôi mà. Đừng giấu bản tính của mình nữa. Vậy tối nay tôi sẽ chú ý hơn. Cô có biết thời gian của Chu tổng khó hẹn đến thế nào không? Cô viết cái thứ rác rưởi gì thế này? Tôi nói cho cô biết, lập tức viết lại một bản cho tôi. Còn viết không xong nữa thì gom đồ đạc cút ngay đi. Vâng ạ. Đi đi, nhanh lên. Lâm Tự Thu, chiều theo tôi tới Kinh Hoàng một chuyến. Dạ. Chu tổng, bài phỏng vấn lần trước là do chúng tôi chuẩn bị chưa chu đáo, nên khẩn cầu cậu có thể cho chúng tôi một cơ hội nữa. Tòa soạn của các người bắt nhân viên mang bệnh đi làm, mệt chết rồi để làm tư liệu thêm vài chuyên mục tin tức xã hội à? Tôi không sao rồi. Sáng đo thân nhiệt còn 38 độ đấy. Uống thuốc chưa? Uống thuốc rồi. Lát nữa cô ở lại đo nhiệt độ lần nữa đi. Bài phỏng vấn được tạo ra như vậy mới càng có sức truyền cảm. Đối với cá nhân cậu và quý công ty, việc nâng tầm hình ảnh thương hiệu tuyệt đối là đôi bên cùng có lợi. Chu tổng, lát tôi tự đo. Anh đừng nhìn điện thoại nữa. Chu tổng. Đã cho các người cơ hội rồi. Tôi không rảnh để hòng chuyện đâu. Nhưng mà nếu các người muốn tìm hiểu công việc của tôi, tòa soạn cử một người qua đây làm trợ lý tạm thời cho tôi một tuần. Vậy thì tốt quá. Bên tôi lúc nào cũng tiện. Tôi thấy cô ấy cũng được đấy. Chọn cô ấy đi. Chu tổng, Tự Thu mới chỉ là một thực tập sinh, e là khó gánh vác được trọng trách. Không cần phiền phức vậy đâu. Chỉ là một bài phỏng vấn, làm vậy dễ khiến người ta hiểu lầm. Thực tập sinh thì làm sao? Mấy kẻ cáo già lăn lộn lâu năm kiếm công sở, trên người toàn là mưu mô toan tính. Tôi cứ thích thực tập sinh đấy. Nếu Chu tổng đã nói vậy rồi, cô cứ ở lại Kinh Hoàng đi, phối hợp cho tốt với Chu tổng. Tôi biết rồi, Chu tổng. Vậy tôi xin phép về trước. Ừ. Thực ra dạng ý phỏng vấn rất rõ ràng. Tôi cùng lắm chỉ chiếm của anh 1 giờ. Không cần làm lỡ thời gian của anh. Tôi cùng lắm chỉ chiếm của anh 1 giờ. Không cần làm lỡ thời gian của anh. 37 độ 8. Vẫn còn sốt. Chu Vọng Tân, anh cứ làm theo quy trình, nói về logic kinh doanh, quản lý thường nhật của anh đi. Làm vậy so với việc giữ tôi ở lại còn đơn giản và hiệu quả hơn nhiều. Nếu tôi cứ không muốn nói theo logic, nói theo quy trình thì sao? Vậy bảo thư ký thường nói cũng được. Được thôi. Vậy để Thường Tụng đi làm với cô một bài phỏng vấn nhân vật luôn đi. Vậy Chu tổng,
Với tư cách thư ký tạm thời của anh, tôi cần phải làm những gì? Nhìn thấy cái ghế sofa kia chưa? Qua đó, ngồi xuống. Rồi sao nữa? Rồi thì nghỉ ngơi cho tử tế vào. Tôi chưa bao giờ ủng hộ nhân viên mang bệnh đi làm, đặc biệt là số minh hồ đồ rồi mà vẫn muốn làm việc như trâu ngựa. Cho nên hôm nay anh ấy giữ mình lại từ chỗ tổng biên tập phòng là để cho mình nghỉ ngơi đàng hoàng à? Nếu cô không muốn ở lại đây có thể về nhà trước. Hả? Hoặc là đợi tôi cùng về. Vậy tôi đợi anh. I've been in the shadows. The water's deep, yeah, shallow, but you were there. And everything was beautiful, as precious as can be, like everybody else. Then I felt you closer, then it all got better. You to me there. Everything is lovely here, and just maybe I'm in love. Can I fall in love again? Maybe you're the one I needed to take it all away. Tự Thu, Can cô muốn hôn không? fall in love Cô muốn hôn không? Tôi đi tắm trước đi. Chúng mình vốn chỉ là vợ chồng, chuyện nên làm đều sẽ làm. Có cần mua sẵn một hộp dự phòng không? Đợi đến lúc đó lại không có phòng bị. Muộn rồi, tôi đi ngủ trước đây. Hôn một cái đã không dám nhìn tôi rồi. Lâm Tự Thu, cô chỉ có chút tiền đồ đó thôi à? Tôi làm gì có. Tôi chỉ là ngày mai phải đến Kinh Hoàng. Tôi muốn đi ngủ sớm thôi. Chào Chu Tổng. Chu Vọng Tân sao lại đến nhanh vậy? Thấy chưa? Hôn anh một cái rồi hẳn đi. Để tối đi mà.
Sao lại quay lại rồi? Vậy thì hôn một cái rồi đi. Sao anh ấy cũng không kiểm tra lại mà đã lên đây rồi? Vết son môi. Gì cơ? Vết son môi, lau lau đi. Tôi không nhìn thấy. Cô lau giúp tôi đi. Sao anh lại tới đây với bộ dạng này? Mọi người đều nhìn thấy rồi chứ. Chu tổng mang Phúc Hưng đi làm kìa. Tôi nghe nói Chu tổng và vợ là hôn nhân gả ghép. Quan hệ tốt đến vậy sao? Người vừa đi theo Chu tổng là ai vậy? Nghe nói là thực tập sinh tòa soạn để viết bài phỏng vấn nhân vật, làm trợ lý cho Chu tổng một tuần. Nhưng Chu tổng trước giờ không nhận trả lời phỏng vấn mà. Huống hồ là để một thực tập sinh tới làm trợ lý chứ. Lẽ nào họ đều tụ tập ở đây làm gì? Hết việc làm rồi à? Alo, lấy cho tôi số điện thoại Chu phu nhân. Vừa nãy trong thang máy đông người như vậy, anh trắng trợn như thế, sao bị người ta phát hiện đó? Lâm Tự Thu, tôi đã nói với cô rồi, tôi không định giấu chuyện kết hôn. Tôi biết. Tôi chỉ cảm thấy bị người ở công ty tôi biết được quan hệ của chúng ta, sẽ mượn tôi để lợi dụng anh. Như vậy sẽ mang tới cho anh rắc rối rất lớn. Đây là công ty của tôi. Cô sợ cái gì? Ồ, đúng nha. Ngại quá, tôi quên mất. Chu tổng 9 giờ rưỡi có một. Sếp tôi lập tức đi sửa à? Cuộc họp. Làm gì vậy? Tôi phản xạ có điều kiện. Tôi đi họp trước đây. Cô nghỉ ngơi đi. Trưa nay ăn cơm cùng nhau nhé. Mình đang làm gì thế này? Ê, nhìn kìa, chưa thấy bao giờ. Cô gái đó là ai vậy? Chưa gặp bao giờ. Người này chắc chắn không đơn giản. Chu tổng là đi cùng một cô gái cùng nhau ăn cơm kìa. Anh nói muốn cùng ăn cơm, cũng đâu bảo tới nhà ăn nhân viên. Chẳng phải cô muốn làm phỏng vấn nhân vật về tôi sao? Lẽ nào không nên tìm hiểu toàn diện cuộc sống thường ngày của tôi à? Lẽ nào cô thấy ngày nào tôi cũng ở nhà hàng Michelin, nhìn đài nghiên cứu triết lý quản lý à? Nói cũng đúng. Anh ấy biết mình không ăn rau mùi. Anh ấy biết từ lúc nào thế? Sao vậy? Muốn tôi đút cho ăn à? Phụng Tương, anh tới nhà ăn cũng không nói một tiếng. Hại tôi tới văn phòng tìm anh ăn cơm mà lại tay trắng. Phụng Tương, anh tới nhà ăn cũng không nói một tiếng. Hại tôi tới văn phòng tìm anh ăn cơm mà lại tay trắng. Lần phỏng vấn trước cũng là cô ấy. Bọn họ rất thân thiết sao? Ăn cơm cũng phải báo cáo với cô à? Cậu đúng là cái miệng không tha ai. Vị này là... Xin chào, tôi là người của tòa soạn Hữu Phiên, thực tập sinh báo chí, tới làm một bài phỏng vấn nhân vật về Chu tổng, tạm thời kiêm chức trợ lý của anh ấy, cho tiện theo sát phỏng vấn. Thực tập sinh báo chí à? Để cô vợ mới cưới kia của Phụng Tương tới xử lý của thực tập sinh không biết trời cao đất dày này đi. Tốt nhất họ đấu tới hai bên cùng thiệt. Tôi ngồi thu ngư ông đắc lợi.
Vọng Tân, anh cũng thật là mới kết hôn chưa được bao lâu, phỏng vấn lại tìm thực tập sinh xinh đẹp thế này tới. Không sợ chu phu nhân ghen sao? Alo? Alo? Điện thoại của ai vậy? Không biết, cũng chẳng nói gì, chắc là gọi nhầm rồi. Vợ tôi ngồi ngay đối diện. Cô ấy ghen cái gì chứ? Ý anh là cô ấy chính là chu phu nhân. Ý anh là cô ấy chính là chu phu nhân. Cái gì? Đây là chu phu nhân. Hóa ra cô chính là vợ của Vọng Tân. Anh ấy cũng thật là cũng không giới thiệu một tiếng. Tôi tên Hạ Thư Nghiên, là thanh mai trúc mã lớn lên từ nhỏ, mặc chung quần thủng đáy với Vọng Tân. Chào cô. Cậu đúng là có phúc khí. Miệng độc địa như vậy mà còn tìm được cô vợ trẻ trung xinh đẹp thế này. Tôi và vợ tôi thế nào có liên quan gì tới cô? Tiểu Thu, cô thấy tôi nói không sai chứ? Trước đây tôi còn tưởng cả đời này anh ta không lấy được vợ nữa chứ. Tôi còn định miễn cưỡng tiếp nhận cơ. Bây giờ xem ra không cần thiết rồi. Cô Hạ nói đùa rồi. Vọng Tân rất tốt. Chúng tôi có thể kết hôn đều là đôi bên tình nguyện, không cần phải miễn cưỡng. Tôi thấy tôi gặp được anh ấy cũng là phúc phận của tôi. Cô còn ngồi đây làm gì? Đợi chúng tôi mời cô ăn cơm à? Được, hai người ăn đi. Nếu nói bạn học từ tiểu học đến cấp 3 cũng được gọi là thanh mai trúc mã, vậy thanh mai trúc mã của tôi cả xe tải rồi. Anh đang giải thích sao? Không giống à? Không giống lắm. Ý của tôi là tôi và cô ta không phải bạn nối khố, cũng chẳng có bất kỳ quan hệ nào. Ồ, bây giờ giống giải thích hơn rồi. Thật không ngờ thực tập sinh đó lại là chu phu nhân. Chu phu nhân gì chứ? Nghe bố tôi nói Chu tổng vốn chỉ phải cưới là cô chị, nhưng cô chị không muốn gả, lúc này mới đổi thành cô em út. Từ nhỏ đến nuôi ở chỗ ông bà nội, rất mất mặt. Chu tổng về mặt không từ chối cô ta, lại không chọn Hà tổng giám. Chu tổng lúc trước chưa kết hôn. Hà tổng giám không phải lúc nào cũng tự xưng là chu phu nhân sao? Chắc là bị ép thôi. Thân phận địa vị nhà họ Chu, Hà tổng giám vẫn phù hợp hơn một chút. Nghe nói trước đây họ đã quen nhau rồi, không chừng chuyện nên làm hay không đều làm cả rồi. Tiểu Thu, bọn họ bị đặt thị phi như vậy, sao cô cứ thế mà đi được chứ? Đi, tôi bắt họ xin lỗi cô. Không cần đâu. Miệng mọc trên người họ tôi cũng chẳng tổn thất gì. Đừng ở công ty của Vọng Tân làm loạn khó coi như vậy. Sợ cái gì có tôi chống lưng cho cô đây. Chu phu nhân, Hà tổng giám. Các cô vừa nãy nói cái gì vậy? Chúng tôi chỉ nói đùa thôi. Không có gì cả. Tôi và Vọng Tân quen nhau từ nhỏ. Các cô đùa cợt chúng tôi thì thôi đi. Tại sao lại nói xấu Tự Thu chứ? Xin lỗi cô ấy đi. Chúng tôi cũng đâu có nói gì. Quả nhiên là xuất thân gia đình hèn mọn. Đúng là hẹp hòi. Này, bàn tán sau lưng người ta còn có lý à? Mau xin lỗi Tự Thu đi. Hà tổng giám, lòng tốt của cô tôi xin nhận, nhưng đừng làm lỡ giờ làm việc của mọi người nữa. Hà tổng giám, cô xem, cô giúp cô ta còn không biết ơn. Việc gì phải vậy? Đúng là trà xanh. Tự Thu, tôi lại đang ra mặt giúp cô đó. Lẽ nào cô đang trách tôi xem phải chuyện người khác sao? Chu tổng, có muốn trợ giúp phu nhân không? Hà tổng giám, cô đội lốt vì muốn tốt cho tôi làm lớn chuyện, bây giờ chẳng phải để tỏ ra tôi hẹp hòi sao? Đợi chút đã. Còn các cô nữa, nói tôi là ông bà nội nuôi lớn thì thật mất mặt.
Các cô tùy ý bôi nhọ người khác, đó gọi là có giáo dưỡng sao? Lẽ nào tôi giúp cô còn sai sao? Có ra mặt thì cũng là tôi ra mặt thay vợ tôi. Đừng nói nữa, Chu Tổng Tứ rồi. Liên quan gì đến cô? Đẹp trai quá. Chưa thấy Chu Tổng tức giận thế bao giờ. Chúng tôi liên quan gì với cô sao? Chúng tôi liên quan gì với cô sao? Phụng Tân, tôi muốn giúp Tự Thu thì có lỗi sao? Có. Tiếp xúc với vợ tôi chính là có lỗi, nghe rõ chưa? Là anh nói không cần thiết phải khó nghe như vậy chứ. Tôi thật lòng coi Tự Thu là bạn. Không cần thiết. Vợ tôi không thiếu bạn bè. Tránh xa quấy ra một chút. Xảy ra chuyện gì rồi? Không có gì. Họ chỉ là tò mò thân phận của tôi, nói thêm vài câu thôi. Tôi tưởng Chu phu nhân sẽ mách lẻo cơ. Cô ấy vậy mà không so đo với chúng ta. Đúng vậy, cô ấy vậy mà không làm khó chúng ta. Chu phu nhân đúng là khoan không độ lượng. Bọn họ bôi nhọ cô như vậy, cô còn giải vây cho họ à? Không thì sao? Để bọn họ nghĩ tôi ý thế người à? Đang nghĩ gì thế? Bọn họ nói anh và Hà Thư Nhiên chuyện nên làm hay không nên làm đều làm cả rồi. Sao tôi lại không biết nhỉ? Chả lẽ họ giám sát toàn diện cuộc sống tôi à? Tôi không có ý gì khác. Tôi chỉ thấy là nếu đã kết hôn rồi thì đối với hôn nhân phải có sự chung thủy tối thiểu. Nếu trước đây hai người từng xảy ra, Lâm Tự Thu, tôi và cô ta trước đây chưa từng làm gì cả, tương lai càng không làm gì. Hà Thư Nhiên đối với tôi mà nói chỉ là một người xa lạ. Chung thủy là giới hạn của hôn nhân. Tôi sẽ không làm chuyện có lỗi với cô. Đương nhiên, trước khi cưới cũng chưa từng làm. Trước khi kết hôn chúng ta đâu có quen. Anh làm gì liên quan gì tới tôi chứ? Tôi biết rồi. Vậy ra cô vẫn không tin tôi. Là sự thật đó. Tôi tin anh. Tôi chỉ là ghét cái người Hạ Thư Nhiên đó. Vậy cô ghét tôi không? Có một chút xíu thôi. Không được phép ghét tôi. Sau này giống như hôm nay nhé. Có chuyện gì cứ tới hỏi tôi. Tôi sẽ giải thích rõ ràng cho cô. Đây là quà tặng cho tôi sao? Cảm ơn anh đã nhận trả lời phỏng vấn. Anh xem có thích không? Không thích tôi có thể đổi lại. Tôi còn tưởng đây là quà tặng cho tôi cơ đấy. Mua từ lúc nào vậy? Tiện tay lấy ở siêu thị. Vậy tối nay có dùng không? Mua rồi chẳng phải để dùng sao? Cô có biết cô đang nói gì không? Lâm Tự Thu, cô không phải tắm tới hồ đồ rồi chứ? Tôi rất tỉnh táo. Đây là cách mời gọi của cô à? Anh không muốn thì thôi. Ai nói tôi không muốn chứ?
Tờ hướng dẫn mà xem lâu như vậy, anh ấy thực sự chưa dùng bao giờ sao? Lâm Tự Thu, có phải cô không muốn không? Không có. Lần sau đừng mua loại hộp 3 cái này nữa. Một lần dùng hết rồi, lần sau dùng gì? Anh tự đi mà mua. Hả? Tôi còn tưởng sau này đều do cô mua. Cho nên mua từ khi nào vậy? Nhặt được. Giỏi nhỉ. Người ta ra đường nhặt được tiền, cô ra đường nhặt được bao cao su. Tôi thấy thì tiện tay nhặt thôi. Sau này đừng mua nữa. Ý gì đi? Anh có con ngay bây giờ à? Không có. Tôi nghĩ mấy thứ này vốn dĩ nên để tôi mua. Sau này để tôi chuẩn bị. Hạ Thương Nghiên vào công ty được mấy năm rồi? Khoảng 4 năm rồi. Điều cô ta đi đi. Tránh cô ta nghỉ rồi mà người vẫn còn ở đây. Vâng thưa Chu Tổng, tôi sẽ sắp xếp bộ phận nhân sự nói chuyện với Hạ Tổng Giám. Biết rồi thưa Chu Tổng, tôi đi sắp xếp điều chuyển Tổng Giám đốc Hà ngay. Đẹp không? Chu Tổng, đây là đồ mới mua đúng không? Không phải thương hiệu anh thường đeo. Là vợ tôi tặng. Cứ nhất quyết bắt tôi phải đeo. Thỉnh thoảng đổi kiểu dáng cũng được. Mắt nhìn của phu nhân thật tốt, rất hợp với anh. Chu Tổng, tôi ra ngoài trước đi. Thế nào? Về mặt lý thuyết, những tư liệu cơ bản này đã đủ để chống đỡ cho một bài phỏng vấn nhân vật rồi. Nhưng mà tôi có thể tốn thêm một chút thời gian của anh, làm một cuộc phỏng vấn ngắn được không? Tôi chỉ hỏi vài câu thôi, sẽ không lỡ nhiều thời gian của anh đâu. Được không? Không quá lâu là bao lâu? Lãng phí của tôi vài phút là tổn thất mấy trăm triệu tệ đấy. Vậy tôi không phỏng vấn nữa là được. Anh đừng có đổ lên đầu tôi như vậy chứ. Ba 30 phút được không? 30 phút nữa tôi còn một cuộc họp. Đủ rồi. Đi thôi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Chu Tổng, trong tất cả các quyết sách kinh doanh, anh cho rằng khó khăn nhất là sự lựa chọn nào? Khó khăn nhất không phải là chọn làm gì, mà là quyết định từ bỏ cái gì. Trước đây tôi chỉ nhìn thấy sự ngạo mạn của Chu Vọng Tân. Hôm nay tôi mới ý thức được thành công của anh ấy chưa bao giờ là ngẫu nhiên. Mười 18 phút, không lỡ quá nhiều thời gian của anh. Xong rồi, cảm ơn Chu Tổng trong lúc bận rộn đã nhận lời phỏng vấn của tôi. Lâm Tự Thu, cô lãng phí của tôi 18 phút. Có phải nên bù đắp cho tôi thứ gì không? Bù đắp cái gì? Chỉ cần tôi có thể làm được, tôi có thể... Xin lỗi Chu Tổng, tôi không cản được cô ấy. Phụng Tân, tôi đang ở trụ sở chính rất tốt, tại sao lại điều tôi tới Cảng Thành? Chu Phụng Tân, điều của ta đi. Cô có thể không tới Cảng Thành, ký thỏa thuận nghĩa gì là được.
Không ai ép buộc cô cả, tiền bồi thường một xu cũng không thiếu. Anh nghĩ tôi thiếu công việc này hay là mấy đồng tiền bồi thường đó? Tôi không rảnh để đoán suy nghĩ của cô. Vọng Tân, anh muốn tôi phải giải thích bao lần? Hôm đó là tôi muốn ra mặt giúp Tự Thu, chứ không cố ý làm khó cô ấy. Lẽ nào anh vì cô ấy mà đuổi tôi đi sao? Hạ tổng giám, chuyện công việc của cô và Vọng Tân tôi không tiện xen vào. Nhưng nếu cô đã nhắc tới chuyện lần trước, chỉ bằng chúng ta cứ nói thẳng thắn với nhau luôn đi. Lần trước cô không hề hỏi ý kiến tôi, đã tự ý làm lớn chuyện. Tôi không cho rằng cô đang giúp tôi. Lúc đó tình thế cấp bách, tôi không nghĩ được nhiều như vậy. Còn nữa, cô nhiều lần nhắc với tôi quá khứ của cô và Vọng Tân, luôn nói những lời mập mờ, dẫn dắt người khác suy diễn. Cô muốn tôi hiểu lầm quan hệ giữa hai người sao? Tôi không có ý đó. Cô có thể không đi Cảng Thành, vì cô đã bị đuổi việc rồi. Bây giờ mời cô rời khỏi đi. Không phải đâu Chu Vọng Tân. Anh nghĩ cô ta xứng với anh sao? Tại sao nhà họ Lâm bọn họ chỉ muốn một đứa con gái lại cắm một đứa con gái khác cho anh? Không phải vì muốn bám nhà họ Chu sao? Bọn họ chỉ là muốn hút máu nhà họ Chu. Thời gian của anh. Cô câm miệng lại. Cô câm miệng lại. Hạ Thư Nghiên, tôi đã đủ nể mặt cô rồi đấy. Cô mà còn dám ăn nói hàm hồ nữa, đừng trách tôi không khách sáo với cô. Cút ra ngoài. Vọng Tân, cút. Đừng nghe cô ta nói lung tung. Chúng ta kết hôn là duyên trời tác hợp. Cô ta chính là không ưa nổi tình cảm vợ chồng chúng ta ân ái. Tình cảm ân ái, một cuộc hôn nhân thay thế, lẽ nào không phải là một người lùi bước để yên ổn? Một người không còn lựa chọn nào khác sao? Yên tâm đi. Tôi biết cô ta đang châm ngòi ly gián quan hệ giữa hai chúng ta. Tôi không để tâm những lời cô ta nói đâu. Anh không phải không muốn hợp sao? Tôi dọn đồ đạc đi. Vậy chúng ta tiếp tục chuyện lúc nãy đi. Chuyện gì cơ? Lâm Tự Thu, cô còn muốn hôn nữa không? Anh ta mua lúc nào thế? Còn phải chiếu sáng nữa cơ. Kỳ lạ quá. Lâm Tự Thu, đừng giả vờ ngủ. Lâm Tự Thu, đừng giả vờ ngủ nữa. Đợi một chút. Tôi nghĩ chúng ta trong vấn đề này có thể thương lượng một chút được không? Thương lượng cái gì? Ngày mai tôi phải quay lại tòa soạn đi làm rồi. Nghỉ ngơi không tốt sẽ ảnh hưởng đến công việc. Anh là sếp, chắc cũng không thấy cấp dưới của mình suốt ngày ngủ gà ngủ gật chứ. Huống hồ tôi thực tập còn chưa được ký hợp đồng chính thức. Sau này chuyện này cứ để cuối tuần hẳn làm được không? Cô nói cũng có lý. Nhưng mà cô đâu phải nhân viên công ty tôi. Tôi rút lại lời vừa nói. Tôi không phải thương lượng với anh. Tôi đang thông báo cho anh. Nếu anh không đồng ý, vậy tôi ra sofa ngủ. Nghiêm trọng vậy sao? Tôi đâu có nói không đồng ý.
Tôi cũng đâu nói hôm nay phải làm. Tôi chỉ muốn hôn một cái thôi. Vậy anh còn mua nhiều thế làm gì? Tôi đây không phải đang học theo cô sao? Chuẩn bị trước một chút. Anh... 朱总bài phỏng vấn này góc độ khai thác rất tốt, đào sâu được rất nhiều điểm sáng của tập đoàn Tự Thu. Một tuần ở Kinh Hoàng không uổng phí. Chủ nhiệm quá khen rồi. Bài phỏng vấn lần này là do tổng biên tập đích thân dẫn dắt, khung sườn nội dung đều do chị ấy giúp. Tôi chỉ tập hợp công sức của mọi người để trình bày ra thôi. Nhìn xem, làm việc nhóm là phải như vậy. Mọi người đồng tâm hiệp lực mới có thể tạo ra nội dung chất lượng. Nhân vật trang bị kỳ sau của chúng ta là Kỳ tổng giám đốc tập đoàn Thánh Tư. Tự Thu, việc mời phỏng vấn Kỳ tổng và tiếp xúc giai đoạn đầu toàn quyền giao cho cô phụ trách nhé. Hả? Có vấn đề gì không? Không có vấn đề ạ. Tốt. Tan họp. Tổng biên tập Phòng. Có chuyện gì? Chuyện đó... Tôi và Tự Thu đều là thực tập sinh vào cùng đợt. Nhưng tại sao những dự án trọng điểm gần đây đều giao hết cho cô ấy vậy? Thực ra dự án phỏng vấn Kỳ tổng lần này vốn dĩ tôi định giao cho cậu phụ trách. Nhưng cậu cũng thấy rồi đấy, cũng không biết Tự Thu có chống lưng gì. Chủ nhiệm Lý đích danh chỉ định cô ta. Như vậy tôi cũng hết cách. Cơ hội ký hợp đồng không nhiều, cậu phải nỗ lực lên đấy. Chống lưng sao? Lẽ nào cô ta được bao nuôi? Tự Thu, trùng hợp quá. Cô đang chuẩn bị đi đâu vậy? Tôi hẹn bạn cùng đi ăn tối. Vậy có cần tôi đưa cô đi không? Không cần đâu, không cần đâu. Bạn tôi lấy tới đón tôi. Bạn tôi vẫn chưa tới nữa. Nếu anh có việc thì cứ đi trước đi. Ồ, vậy tôi xin phép đi trước. Vừa nãy trúng cái gì vậy? Có trúng đâu. Tôi không nhìn thấy xe của anh. Hay là tôi đưa thẳng cô tới bệnh viện khám mắt luôn nhỉ? Vậy thì không cần đâu. Tôi không phải là bạn của cô sao? Mở cửa giới thiệu với anh ta một chút người bạn này của cô. Bạn đưa đi làm sự danh chính ngôn thuận bằng chồng. Anh đều nghe thấy rồi à? Chứ sao? Tôi chỉ cảm thấy gọi là bạn sẽ không bị người khác nghĩ ngợi nhiều. Ồ. Chị Trương hôm nay không có ở nhà. Chúng ta ra ngoài ăn. Cô muốn ăn gì? Gần trung tâm thương mại ăn đại gì đó. Lâm Tự Thu, cô quả nhiên được bao nuôi rồi. Công việc gì quan trọng đến thế? Còn bác Lâm ký giả phải hy sinh thời gian ăn cơm của mình để xử lý. Đâu có. Tôi đang xem chút tài liệu thôi. Này, anh có biết Kỳ Thiệu An không? Biết chứ. Nhưng không thân. Ồ. Đối tượng phỏng vấn tiếp theo à? Đúng vậy.
Có cần tôi giúp một tay không? Tôi tìm người đi liên hệ với anh ta. Chắc chắn sẽ đơn giản hơn cuộc gọi điện tới công ty họ nhiều. Không cần đâu, không cần đâu. Lần trước tôi tìm anh phỏng vấn đã là đi đường tắt rồi. Lần này tôi muốn dựa vào bản thân. Đâu thể lần nào cũng dựa dẫm vào anh. Vậy cô đã bao giờ nghĩ tới khiến tôi lúc nào cũng muốn giúp cô? Cũng là một loại bản lĩnh không? Sao giống nhau được chứ? Lần này tôi muốn thử xem sao. Dựa vào chính mình. Được thôi. Nhưng đối mặt với người có thân phận như Kỳ Thiệu An. Đợi đã. Đầu tiên, cô phải hiểu đủ rõ về anh ta, hiểu điểm yếu và cả sở thích của anh ta. Đánh trúng sở thích, anh ta mới chịu mở miệng với cô. Kỳ Thiệu An, tổng giám đốc tập đoàn Thánh Tư. Thứ hai là không kiêu ngạo, không cúi hạ. Cô phải cho anh ta thấy cô phỏng vấn là sự trao đổi như nhau, thậm chí là chuyện có lợi cho anh ta. Cuối cùng, và là điểm quan trọng nhất, trong lúc giữ vững sự chuyên nghiệp, phải chú ý tới sự thả lỏng. Kỳ tổng đôi lúc tính mục đích quá mạnh, ngược lại dễ khiến người ta phản cảm. Cô Lâm, chuyện phỏng vấn lần trước, Kỳ tổng, tôi tới đây không phải vì phỏng vấn. Đây là trà mới hái từ đời trà nhà ông nội tôi. Tôi biết anh là người Hằng Thành, nên đặc biệt mang tới cho anh nếm thử. Cảm ơn cô. Vậy tôi không làm phiền Kỳ tổng nữa. Đề cương lần trước cô đưa, tôi sẽ xem. Đa tạ Kỳ tổng rồi. Bất kể anh có chọn tòa soạn của chúng tôi hay không, tôi đều rất biết ơn anh đã sẵn lòng tìm hiểu chúng tôi. Wow, tuyết rơi rồi. Họ bằng lòng gặp, tức là có hy vọng rồi. Nghe nói công ty đối thủ cũng đang hẹn phỏng vấn Kỳ tổng, nhưng bọn họ ngay cả mặt cũng chưa gặp. Cậu đúng là quá giỏi. Ây da, lạnh quá đi mất. Xin chào. Sao Chu tổng cũng tới đây vậy? Xin hỏi đây là tòa nhà A2 đúng không? Tôi tới đón vợ tan làm, lạc đường mất rồi. Vợ Chu tổng hóa ra cũng làm việc ở tòa nhà chúng ta. Chu tổng đó, bình thường không phải đều đợi dưới tầng hầm sao? Hôm nay sao không nói với mình một tiếng đã qua đây rồi? Chu tổng, đây là tòa A2 ạ. Cảm ơn. Chị Khả Hy, tôi quên cầm điện thoại rồi. Mọi người về trước đi nhé. Vậy được. Bọn tôi đi trước đây. Hẹn ngày mai gặp. Đi thôi. Ai da, lạnh quá. Đúng vậy, hai hôm nay lạnh thật. Sao anh lại đột nhiên đến đây? Sao tôi không thể đến chứ? Lâm Tự Thu, cô tính kỹ lại xem cô đã tăng ca liên tục bao ngày rồi. Tôi tới đón cô còn sai à? Anh không sai. Chỉ là việc anh đột nhiên xuất hiện trước mặt đồng nghiệp tôi sẽ khiến tôi rất luống cuống. Tôi là chồng cô, không phải nhân tình của cô. Cô thẳng thắn chút sẽ không luống cuống. Tôi chỉ là vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng công bố chuyện mình kết hôn. Vậy cô cũng đâu nói với tôi. Sao cô không thể tiết lộ? Cuộc hôn nhân này có chứa quá nhiều sự không chắc chắn. Không chừng có một ngày nào đó sẽ giống như lúc đăng ký kết hôn vậy, đột ngột ly hôn. Tôi không muốn cứ treo trên miệng một cuộc hôn nhân không có tính bền vững. Sợ ly hôn à? Hay là cảm thấy tôi không đáng để khoe ra? Sợ ly hôn à? Hay là cảm thấy tôi không đáng để khoe ra? Không có. Tôi chỉ cảm thấy người bạn tuổi tôi kết hôn quá ít.
nên mới không muốn rêu rao với thiên hạ. Lâm Tự Thu, cô quá kén trong việc nói dối. Hiện tại tôi không có ý định ly hôn. Bây giờ không có, sau này cũng sẽ không có. Từ đầu đến cuối cô luôn là Chu phu nhân duy nhất mà tôi nhận định. Tôi biết, nên tôi muốn cô đàng hoàng tự tin giới thiệu với bạn bè, với đồng nghiệp của cô. Chứ không phải mỗi lần tôi xuất hiện bên cạnh cô luôn phải đóng vai vị trưởng bối hay người bạn nào đó, mấy cái thân phận tạp nham này nọ. Được không? Xin lỗi, là tôi thiển cận rồi. Tôi không định cứ giấu giếm chuyện này. Tôi muốn đợi tình cảm của chúng ta ổn định thêm chút nữa, tôi sẽ nói cho những người xung quanh. Cho nên sau này anh đừng có giở mấy trò tập kích bất ngờ thế này nữa. Anh cho tôi thêm chút thời gian, được không? Chuyện hôm nay tôi xin lỗi cô. Tôi đáng lẽ ra nên thông báo trước cho cô một tiếng. Chúng ta về nhà thôi. Nếu không phải chị gái thà chết không gả thì cũng không có cuộc hôn nhân này. Bất luận vợ của Chu Vọng Tân là ai, anh ấy đều đối xử với cô ấy như vậy sao? Nên tôi luôn cẩn trọng e dè, sợ mình đi sai bước nào, càng không dám phó thác thứ chân tình nhỏ bé của mình. Hiện tại tôi không có ý định ly hôn. Bây giờ không có, sau này cũng sẽ không có. Từ đầu đến cuối cô luôn là Chu phu nhân duy nhất mà tôi nhận định. Có thể lái lên trước rồi. Bây giờ không cần tránh người nữa đâu. Lâm Tự Thu, gặp phải bất kỳ rắc rối nào đều có thể gọi điện cho tôi. Bất cứ thời gian, bất cứ địa điểm nào đều có thể làm phiền tôi. Tự Thu, cuối cùng cậu cũng tới rồi. Có người tung tin đồn cậu được bao nuôi. Tự Thu, cuối cùng cậu cũng tới rồi. Có người tung tin đồn cậu được bao nuôi. Thảo nào tôi thấy cô ta ngày nào ăn mặc cũng rất bình thường, nhưng túi xách đều rất đắt tiền. Lẽ nào thực sự là được bao nuôi rồi? Lỡ như là do nhà cô ta có tiền thì sao? Con gái nhà giàu cần mỗi ngày đều lén lút trốn tránh sao? Tiền nhà mình có gì mà không thể để người khác biết. Mấy hôm trước mọi người thấy cô ta hẹn ông chủ kinh hoàng nở mày nở mặt. Bây giờ nhìn lại xem, có phải là do kim chủ cô ta giới thiệu không? Tự Thu, chuyện này rốt cuộc là sao? Chồng tôi... Hả? Anh ta chính là người chồng chớp nhoáng. Lâm Tự Thu, nếu vì đời sống cá nhân của cô mà ảnh hưởng tới danh dự công ty, tôi nghĩ cô cũng không cần thiết phải ở lại tòa soạn của chúng ta nữa. Tự Thu, bức ảnh này rốt cuộc là sao? Phải đấy, nếu không có chuyện gì sao không nói rõ?
Từ đầu đến cuối, cô luôn là Chu phu nhân duy nhất mà tôi nhận định. Nên tôi muốn cô đàng hoàng tự tin giới thiệu với bạn bè, với đồng nghiệp của cô. Chồng tôi đưa đón tôi đi làm. Có vấn đề gì sao? Sổ tay nhân viên cũng không quy định người nhà không được đưa đón nhân viên. Nếu đó là chồng cô, vậy tại sao cô đi làm lại lén la lén lút như vậy? Tôi trước đây không nghĩ tới chuyện sẽ công khai thôi. Cô nói phải là phải à? Tôi thấy cô đã muốn bao biện cho mình. Cô có bằng chứng gì không? Đúng đấy, lấy bằng chứng ra đi. Đúng vậy, thật là. Đây. Giấy chứng nhận kết hôn của tôi có vấn đề gì không? Người đứng tên Chu Vọng Tân. Chu Vọng Tân. Chu Vọng Tân. Giấy đăng ký kết hôn của tôi. Sao có thể chứ? Chuyện này không thể nào. Tiểu Thu, hóa ra Chu Tổng chính là chồng cô à? Bảo sao anh ấy lại đồng ý nhận lời phỏng vấn của chúng ta? Hóa ra là nể mặt của Tiểu Thu à? Chủ nhiệm, tôi muốn báo án. Tôi đưa ra bằng chứng chứng minh sự trong sạch của mình. Những kẻ vu khống bôi nhọ tôi cũng nên trả giá chứ nhỉ? Hả? Được thôi, quả thực nên trả lại công bằng cho cô. Chủ nhiệm Lý, trước khi cảnh sát tới, tất cả mọi người có mặt ở đây đều không được hành động thiếu suy nghĩ, tránh nhân lúc người khác không để ý tiêu hủy chứng cứ. Tiểu Thu nói đúng. Trước khi cảnh sát đến, ai cũng không được rời khỏi đây. Tiểu Hà, vừa nãy cô định đi đâu? Lâm Tiểu Thu, cô rõ ràng là được bao nuôi. Cô đừng tưởng lấy 2 tờ giấy kết hôn đã qua Photoshop là mọi người sẽ tin cô. Tiểu Hà, hóa ra người tung tin đồn về Tiểu Thu lại là cậu. Tôi và cậu không thù không oán, tại sao cậu lại vu khống tôi? Trước đây cậu ta nói theo đuổi cô, xem ra là theo đuổi không được, sinh hận rồi. Sao tôi để mắt tới loại người như cô ta? Dựa vào đâu loại người như cô đạo đức bại hoại lại có thể có đãi ngộ tốt, còn có cả tài nguyên tốt? Cả công ty chúng ta bao nhiêu người đi làm tử tế lại chẳng bao giờ có ngày ngóc đầu lên. Tại sao chứ? Rõ ràng là do năng lực của cậu kém, cậu muốn đổ lỗi lên đầu Tiểu Thu. Được rồi chị Khả Y, không cần giải thích nhiều với cậu ta. Đợi cảnh sát tới để cậu ta tự nói với cảnh sát. Lâm Tiểu Thu, có phải cô chột dạ rồi không? Sao cô có mặt mũi báo án vậy? Cô làm ra loại chuyện không biết xấu hổ này. Bố mẹ cô có biết không? Bọn họ từ nhỏ không dạy cô thế nào gọi là lễ nghĩa liệt sĩ sao? Cậu muốn đánh tôi? Cô dám đánh tôi sao? Lẽ nào cô không sợ mang lại rắc rối cho kim chủ của cô sao? Buông tay. Vợ tôi gây rối hay không không quan trọng. Quan trọng là anh gặp rắc rối rồi. Vợ tôi gây rối hay không không quan trọng. Quan trọng là anh gặp rắc rối rồi. Sao anh lại tới đây? À, tôi nghĩ chuyện làm ầm ĩ cũng không nhỏ, phải có người đứng ra chủ trì chứ. Tôi sẽ thay mặt thân chủ của tôi khởi kiện cậu. Cặp nhẫn xứng đôi thế này, sao lại có người mù mắt nhỉ? Tay giơ lên rồi thì phải bỏ xuống. Chúng tôi lại không phải không đền nổi. Chu tổng của Kinh Hoàng quả thực là chồng của Lâm Tiểu Thu. Các người Lâm Tiểu Thu, Chu Vọng Tân là chồng cô thì đã sao chứ? Tất cả công việc của cô đều chỉ biết giao cho đàn ông. Đời này của cô định sẵn chứ có thể làm một con mọt. Cậu, bất kể tôi dựa vào chính mình hay dựa vào chồng tôi đều không liên quan đến cậu. Cậu có thời gian ở đây nghĩ mấy trò bẩn thỉu, chỉ bằng nâng cao năng lực làm việc của bản thân đi.
Chụp khá đẹp đấy. Sống bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên bị người ta dốc sức chụp lén thế này. Càng không cần phải nói tới là dùng những bức ảnh này cáo buộc vợ tôi được bao nuôi. Thường Tụng, kiện cậu ta vu khống vợ tôi, điều tra đến cùng, tuyệt đối không chấp nhận hòa giải. Tôi muốn xem có thể làm cho cậu khuynh gia bại sản không? Rõ, thưa Chu tổng. Làm gì vậy? Buông tay! Buông tôi ra! Lâm Tự Thu, người làm trời đang nhìn. Cô sẽ bị báo ứng. Buông tay! Hôm nay xin nghỉ một ngày đi. Được chứ. Tự Thu mang về nghỉ ngơi cho tốt đi. Ngày mai lại đi làm tiếp. Gặp rắc rối tại sao lại không gọi điện cho tôi? Tôi đã báo án rồi. Tôi sẽ tự mình giải quyết. Tôi không muốn khi gặp rắc rối đều dựa dẫm vào anh giải quyết. Cô có từng nghĩ tới tôi muốn để cô dựa dẫm không? Lâm Tự Thu, hôm nay cô có sợ không? Nếu tôi sớm biết, tôi sẽ bị họ hiểu lầm là bao nuôi. Tôi đã đem giấy đăng ký kết hôn dán ở lên trên trán mình rồi. Rồi tôi nói với từng người bọn họ tôi gả cho Chu Vọng Tân rồi. Thế e là vẫn chưa đủ đâu. Nên làm một màn hình LED phát đi phát lại công ty cô ấy chứ. Này, sao anh lại chọc ghẹo tôi chứ? Số điện thoại của tôi cô biết không? Để tôi xem nào. Hãy thuộc lòng số liên lạc của tôi đến mức trôi chảy, đột ngột cũng trôi chảy khắc cốt ghi tâm. Tại sao chứ? Sau này có chuyện gì nhất định phải liên hệ với tôi đầu tiên. Tốt nhất là khắc mọi thông tin liên lạc của tôi và DNA của cô, để cô biết cô có thể dựa dẫm vào tôi. Được, tôi sẽ nhớ kỹ. Nhớ kỹ rồi vẫn không gọi tôi đúng không? Tôi sẽ gọi mà. Bắt buộc phải gọi. Tránh cho tới lúc đó tuyên truyền quan hệ của chúng ta. Người ta bảo cô gọi cho chồng lại đến phương thức liên lạc cũng không biết. Được, tôi biết rồi. Hôm nay cảm ơn Kỳ tổng rất nhiều. Vậy thì chúc cho chúng ta hợp tác vui vẻ. Cảm ơn sự tin tưởng của Kỳ tổng, cũng rất mong chờ được hợp tác với anh. Vậy Kỳ tổng bận trước ạ, tôi không làm phiền thêm nữa. Tôi về chuẩn bị đây. Tôi cũng rất mong chờ cuộc gặp gỡ lần sau với cô. Tôi đưa cô xuống. Không cần phiền thế đâu ạ. Không phiền. Tôi và hay cũng có việc cần xuống dưới. Hơn nữa tôi rất trân trọng cơ hội được tiếp xúc với cô Lâm. Cô Lâm đã kết hôn rồi sao? Vâng, mới kết hôn cách đây không lâu. Thật không nhìn ra cô Lâm trẻ vậy mà đã kết hôn sớm thế. Đúng lúc duyên phận tới thôi ạ. Kỳ tổng, anh không sao chứ? Không sao. Kỳ tổng, sao mà anh không được tốt lắm? Anh không phải là có hội chứng sợ không gian hẹp đấy chứ? Kỳ tổng, có thể mượn điện thoại của anh gọi cho trợ lý Giang được không? Alo, trợ lý Giang.
Tôi và Kỳ Tổng bị kẹt trong thang máy số 3. Phiền anh mau chóng tìm người tới sửa. Kỳ Tổng, Kỳ Tổng, hôm nay không phải sẽ bỏ mạng tại đây chứ? Gặp phải bất kỳ rắc rối nào đều có thể gọi điện cho tôi. Bất cứ thời gian, bất cứ địa điểm nào đều có thể làm phiền tôi. Chu Vọng Tân. Chu Vọng Tân. An An, sao em lại tới đây? Y tá nói là anh đã cứu em ra. Đau không? Chuyện nhỏ. Còn em còn chỗ nào thấy không thoải mái không? Em không sao. Chỉ là ở trong thang máy quá ngột ngạt, thiếu oxy. Sợ lắm đúng không? Lúc thang máy đó rơi tự do, em thực sự đã nghĩ là em sắp chết rồi. Lỗi tại anh. Đáng ra nên có mặt ở đó. Chu Vọng Tân, em ôm anh một cái được không? Đều qua cả rồi. Hay là lần sau đến Kinh Hoàng phỏng vấn đi. Thang máy của Kinh Hoàng tuyệt đối không xảy ra tình trạng này. Em còn có thể đối mặt nhìn anh nữa. Thế sao được chứ? Sao lại không được? Em sợ thang máy của Kinh Hoàng êm quá. Em không có cớ rút vào lòng anh chứ gì. Anh... An An, cuối cùng em cũng chịu dựa dẫm vào anh rồi. Kỳ Thiệu An. Alo, cô Lâm. Bài phỏng vấn cô gửi tôi đã xem rồi. Vẫn còn vài chi tiết nhỏ tôi muốn gặp mặt thảo luận trực tiếp, tiện chứ? Tất nhiên là được ạ. Vậy bây giờ tôi qua tháng 4. Bây giờ tôi gặp khách hàng bên ngoài sắp xong rồi. Tôi gửi cô định vị. Cô trực tiếp qua đó tìm tôi nhé. Vâng. Chiều nay em cùng Kỳ Tổng gửi là bản thảo phỏng vấn. Muộn chút em tự bắt taxi về. Em nói với anh một tiếng. Lại đi à? Hôm qua hai người mới cùng hoạn nạn. Em là một cá thể độc lập, có công việc riêng cần làm. Không cần chuyện gì cũng nói với anh.
Sao hôm nay Chu Vọng Tân lại thản nhiên đồng ý thế nhỉ? Em có được ông chồng bao dung như anh, đi đâu tìm được chứ? Vừa nãy tôi đi gặp một đối tác kinh doanh nên mới hẹn ở đây. Cô Lâm không để bụng chứ? Sao lại thế được chứ? Kỳ tổng trong công nhìn Việt vẫn nhận lời phỏng vấn của chúng tôi đã rất cảm kích rồi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Không vội, gọi món trước đã, cùng ăn bữa cơm. Hôm nay tới giờ tôi vẫn chưa ăn cơm. Chúng ta có thể vừa ăn vừa nói. Trò chuyện với anh ta nhập tâm như vậy, tin nhắn của mình cũng không trả lời. Vẫn chưa xong à? Lâm Tự Thu, anh chết cho em xem. Chu tổng, anh định đi đâu để tôi đưa đi? Không cần, tôi đi đón vợ tôi tan làm. Vẫn chưa xong à? Lâm Tự Thu, anh chết cho em xem. Chu Vọng Tân lại dở trò gì nữa đây? Kỳ tổng, mấy vấn đề này tôi đã ghi chép lại rồi. Bản thảo sau cũng sẽ tránh để xuất hiện những vấn đề này. Được. Tự Thu, đối với tôi cô dường như luôn luôn xa lạ như vậy. Có phải tôi đã làm chuyện gì khiến cô rất ghét không? Sao có thể chứ? Kỳ tổng tôi trẻ tài cao, chúng tôi đều rất kính trọng anh. Kính trọng? Tôi lại hy vọng cô có thể coi tôi là một người bạn. Chuyện cứu giúp trong thang máy hôm qua còn chưa kịp nói lời cảm ơn. Chút tâm ý này hy vọng cô nhận lấy. Kỳ tổng, đó đều là việc tiện tay thôi. Dù là ai cũng sẽ làm như vậy. Nhưng đối với tôi không chỉ là việc tiện tay. Tâm ý của anh tôi xin ghi nhận. Nhưng món quà này dù việc công hay tư tôi đều không tiện nhận. Được thôi. Vậy sau này cô Lâm có việc gì cần giúp đỡ xin cứ mở lời. Ừ. Vậy thì cảm ơn anh. Xin lỗi. Cô không sao chứ? Sao anh lại tới đây? Trùng hợp đi ngang qua thôi. Tiện đường đón em tan làm. Chu tổng, đây là... Không giới thiệu anh một chút với đối tác của em sao? Kỳ tổng, đây là chồng tôi. Chu tổng, hân hạnh. Kỳ tổng, nghe danh đã lâu. Trùng hợp tôi cũng chưa ăn cơm. Anh có phiền tôi ngồi chung bàn với hai người không? Bọn em xong việc có thể đi được rồi. Đương nhiên là không phiền. Khó trách ai cũng nói Thánh Tư chăm sóc con người rất chu đáo. Tặng quà đối tác cũng tặng món quà quý giá thế này. Chu tổng nói đùa rồi. Hôm qua Tự Thu giúp trong thang máy. Đáng lẽ ra phải cảm ơn cô ấy thật tốt. Cảm ơn lòng tốt của anh. Nhưng người vợ này của tôi làm việc không cần báo đáp. Anh tặng quà, cô ấy ngược lại còn thấy gánh nặng. Đừng nói nữa. Là tôi suy nghĩ chưa chu toàn. Tự Thu,
Vừa nãy cô cứ mãi là công việc, chưa ăn uống được mấy. Nếm thử món này xem, đầu bếp người Hàng Thành làm đấy. Tôi tin là cô sẽ rất thích. Kỳ tổng chuẩn bị bài vở thật sự rất đầy đủ nha. Kỳ tổng chuẩn bị bài vở thật sự rất đầy đủ nha. Đến cả việc vợ tôi là người Hàng Thành mà cũng biết. Đừng hiểu lầm, là lần trước lúc tự thu đưa lá trà cho tôi, tiện thể nhắc tới thôi. Đều là vì bài phỏng vấn cả, anh dạy em mà. Nhớ ra rồi. Hôm đó ông bà nội gửi cho chúng ta khá nhiều đặc sản. An An đem tặng nhiều người quá, tôi cũng quên mất. Kỳ tổng, hôm nay cảm ơn anh đã tiếp đãi. Bài phỏng vấn mới tôi sẽ gửi cho các anh xác nhận lại nhé. Vậy chúng tôi xin phép về trước. Sao anh lại đột nhiên chạy tới vậy? Rảnh rỗi không có việc gì làm, tới chứng kiến cảnh người khác trao giải dũng cảm cứu người cho vợ của tôi. Anh nói tử tế đi, em đều là vì công việc cả thôi. Với lại em cũng báo cáo với anh rồi. Vậy tiếp theo chúng ta đi đâu? Mua quà. Phải mua món đắt hơn của anh ta cơ. Ở nhà đã có rất nhiều quà rồi. Hơn nữa em vốn gì không dùng tới, anh thích thế. Em đi tắm đây. Anh tắm cùng không? Em nói gì cơ? Em nói em đi tắm đây. Anh tắm cùng không? Lâm Tự Thu, có phải em làm chuyện gì chột dạ không? Anh không muốn thì thôi. Trốn cái gì? Em đâu có trốn. Không trốn. Lâm Tự Thu, lần này là em chủ động đấy nhé. Em không... Lâm Tự Thu, sao em lại đáng yêu thế này cơ chứ? Kỳ tổng, một lần nữa cảm ơn anh đã bớt chút thời gian nhận phỏng vấn. Tôi tin là bài phỏng vấn lần này nhất định sẽ trở thành điểm sáng của số tới. Tổng biên tập phòng khách sáo rồi. Thực ra, cũng nhờ sự chuyên nghiệp và trách nhiệm ở giai đoạn đầu của cô Lâm đã cho tôi thấy được thiện chí hợp tác của quý tòa soạn mới có sự hợp tác vui vẻ này. Kỳ tổng, anh quá tinh mắt rồi. Tự Thu với chúng tôi vì lần hợp tác này phải thức trắng mấy đêm đấy. Cô Lâm có nghị lực này, làm chuyện gì cũng sẽ thành công. Kỳ tổng quá khen rồi. Kỳ tổng, vậy nay chúng tôi không làm phiền nữa. Đi thôi. Vừa hay tôi cũng phải tới khu khởi nghiệp gặp đối tác kinh doanh, cùng mọi người ra ngoài luôn. Tuyết rơi dày rồi. Để tôi bảo tài xế đưa mọi người về nhé. Không cần phiền về đâu Kỳ tổng. Taxi chúng tôi gọi sắp tới rồi. Anh nếu có việc cứ đi làm đi. Không vội. Tôi đợi mọi người lên xe.
Tôi cũng vừa mới nghe nói, hóa ra cô Lâm là kết hôn sớm như vậy, là hôn nhân thương mại. Đúng thế. Ngay cả Kỳ tổng cũng biết rồi. Tự thu của chúng ta không nói gì khác, chính là có số hưởng, có thể kết hôn với Chu tổng, còn được anh tán thưởng nữa chứ. Đúng vậy. Tôi tán thưởng cô Lâm cũng là vì năng lực của cô ấy rất xuất sắc. Chỉ là hơi đáng tiếc. Đáng tiếc chuyện gì? Lẽ nào Kỳ tổng cũng để mắt tới Tự thu nhà chúng tôi rồi? Nếu cô Lâm không kết hôn sớm như vậy, biết đâu đấy, tôi sẽ thử theo đuổi xem sao. Vợ ơi! Vợ tôi tuổi còn nhỏ, tiêu chuẩn đạo đức lại cao. Hai người mở lời đùa cợt như vậy sẽ khiến cô ấy thấy sợ đấy. Chu Phụng Tân sao lại quay lại rồi? Hôm nay có tuyết. Sao lại ăn mặc phong phanh thế này? Diễn hơi lố rồi. Chị tổng lại gặp nhau rồi. Lời đùa cợt vừa nãy là tôi đùa hơi quá trớn rồi. Xin Chu tổng và Chu phu nhân lượng thứ. Không sao. Vợ tôi lòng dạ rộng lượng, đối với những người và việc không quan trọng sẽ không để tâm đâu. Hai người cần chúng tôi cho đi nhờ một đoạn không? Không cần đâu, không cần đâu thưa Chu tổng. Vậy tôi đưa vợ về trước đi. Vừa nãy có phải anh lén mắng Kỳ tổng sau lưng không? Anh nói sai sao? Rõ ràng biết em có chồng rồi, còn dám có ý đồ với em. Đây không phải đạo đức bại hoại sao? Những gì anh nói đều có lý. Sao vậy? Cứ cảm giác có người đang theo dõi em. Anh thấy em viết phỏng vấn đến mù mị đó. Lâm Tự Thu, cô hại tôi bị tạm giam luôn như vậy, bây giờ lại sống mãn nguyện như ý thế sao? Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Lâm Tu Bình. Ăn cơm đi. Là bố em sao? Ông ấy gọi điện cho anh làm gì? Ông ấy gần đây đang đầu tư, muốn hỏi ý kiến của anh một chút. Ông ấy thường xuyên gọi điện cho anh à? Thỉnh thoảng thôi, không nhiều. Thật không? Anh và bố em cũng chẳng phải cùng một phe, lừa em làm gì? Xin lỗi nha. Bố em con người ông ấy rất hám lợi. Nếu ông ấy mang đến rắc rối cho anh có thể mặc kệ ông ấy. Gây rắc rối thì không đến mức. Nghe một trường hợp thất bại, ngược lại cũng khá có tâm đắc. Tổng biên tập phòng, đây là bản thảo cuối phỏng vấn Kỳ tổng, chị xem lại một chút nhé. Cái này không vội, thực lực của cô tôi luôn công nhận mà. Hôm nay bà ta bị làm sao vậy? Bình thường chướng mắt mình nhất mà. Tổng biên tập, chị còn việc gì không? Tổng biên tập, chị còn việc gì không? Cô cũng biết đấy, bài phỏng vấn hội nghị năng lượng mới, rất nhiều tờ báo đang tranh giành, bên chúng ta vẫn còn kém xa. Hay là cô dùng một chút mối quan hệ bên chỗ Chu tổng đi. Ý của tổng biên tập phòng là muốn kinh hoàng cho tòa soạn chúng ta đi cửa sao? Đúng thế. Đây chẳng qua cũng chỉ là một câu nói của Chu tổng thôi, là chuyện của một lời nói, nhưng dựa vào đâu chứ?
Chu tổng cũng không phải là nhân viên của tòa soạn chúng ta, nhưng cô thì phải. Đây là vì toàn bộ tòa soạn chúng ta để tranh giành lợi ích. Cô có gì phải do dự chứ? Ký kết hợp đồng lao động với tòa soạn là tôi. Chu Vọng Tân anh ấy không có. Anh ấy dựa vào đâu phải giúp chúng ta. Tôi cũng sẽ không đi cầu xin anh ấy đâu. Lâm Tự Thu, lúc cô hẹn Chu tổng làm phỏng vấn, lẽ nào lại không động tới mối quan hệ giữa hai người sao? Bây giờ cô giả bộ thanh cao cho ai xem. Nhưng phỏng vấn của Kỳ tổng là do tôi tự mình giành được. Đừng ngốc nữa. Chỉ cần cô đội danh hiệu Chu phu nhân thì đã là một loại ưu ái tài nguyên rồi. Nếu không cô nghĩ thực tập sinh như cô vừa mới vào công ty đã ký được 2 dự án tốt như vậy sao? Nếu tổng biên tập phòng đã cố chấp có thành kiến với tôi như vậy, vậy thì tôi không còn lời nào để nói. Phỏng vấn của hội nghị tôi muốn từ chối. Cô... Ê da, thật là lại chèn ép người khác ở đó. Thật là lương tâm bản thân không cắn rứt sao? Sao hôm nay Chu Vọng Tân tới muộn thế nhỉ? Alo. Alo vợ à. Hôm nay công ty có chút việc, không đi đón em được rồi. Em tự về trước nha. Vậy tối nay anh còn về ăn cơm không? Về chứ. Chỗ anh sắp xong rồi. Ai cho mày lá gan dám đụng tới Lâm Tự Thu? Mày nên thấy may mắn vì chưa đắc thủ đi. Cô ta hại tao thê thảm như vậy, tao nhất định sẽ không để cô ta yên. Không biết hối cải. Xử lý cậu ta đi. Đừng để cậu ta xuất hiện ở Hải Thành. Rõ. Alo vợ à. Hôm nay anh đi ngang qua Vĩnh Thịnh mua cho em chiếc bánh kem em thích nhất. Về nhà nếm thử xem. Lâm Tự Thu, lúc cô hẹn Chu tổng làm phỏng vấn, lẽ nào lại không động tới mối quan hệ giữa hai người sao? Bây giờ cô giả bộ thanh cao cho ai xem. Đừng ngốc nữa. Chỉ cần cô đội danh hiệu Chu phu nhân thì đã là một loại ưu ái tài nguyên rồi. Muộn thế này không ngủ, không làm nhà báo mà chuyển nghề làm vườn à? Sao anh biết em ở đây? Anh vừa mới về đã thấy dưới đèn đường có người lén lút đang định tới bắt trộm đây. Em không thèm nói chuyện với anh nữa đâu. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Ây da, cũng không có gì. Chuyện công việc thôi. Hơi phiền não một chút. Cụ thể là sao? Cần anh giúp không? Không cần đâu. Mâu thuẫn với đồng nghiệp với nhau em tự giải quyết được. Em đâu thể gì cũng chịu giọng với anh chứ. Ồ, lớn rồi, đủ lông đủ cánh rồi. Gì chứ? Tự giải quyết được là tốt nhất. Không giải quyết được thì đừng cố gượng. Có đường tắt mà không đi mới là kẻ ngốc. Lần trước anh nói gì với em quên rồi sao? Em nhớ mà. Có chuyện gì thì tìm anh. Còn gì nữa? Đọc thuộc lòng số điện thoại của anh em thuộc hết rồi. Thật không? Ừ. Vậy em đọc ngược lại một lần anh nghe. Này, sao lại thế chứ?
Tiểu Thu, có phải cô lại đắc tội tổng biên tập rồi không? Sáng nay 7 vừa tới đã ném hết công việc ở đây cho cô rồi. Lâm Tiểu Thu, cô muốn làm gì? Này Tiểu Thu, tôi đúng lúc lắm. Chiều nay tôi đến để xin nghỉ việc. Xin nghỉ việc? Xin nghỉ việc? Đang làm yên lành, sao đột nhiên lại muốn nghỉ việc? Có phải công ty có điểm nào khiến cô không hài lòng không? Chủ nhiệm Lý, nếu vì tôi không muốn dựa vào quan hệ của chồng tôi mà bị chèn ép, vậy thì tòa soạn này cũng không phù hợp với tôi. Dựa dẫm quan hệ gì chứ? Chuyện này chắc chắn có hiểu lầm rồi. Cô đợi tôi điều tra rõ ràng đã. Không cần đâu. Khoảng thời gian này tôi rất cảm ơn sự chiếu cố của chủ nhiệm Lý. Những công việc sau tôi sẽ bàn giao lại. Tiểu Thu, Tiểu Thu. Tiểu Thu, sao cô lại đột nhiên muốn nghỉ việc? Cũng không coi là đột nhiên. Chỉ là thời gian này tòa soạn xảy ra nhiều chuyện quá. Tôi không muốn lãng phí thời gian ở đây. Cũng phải, toàn là một đám nịnh bợ kẻ mạnh chà đạp người yếu. Là tòa soạn này không xứng với cô. Vậy cô đã nghĩ sau này sẽ đi đâu chưa? Gần đây đài truyền hình đang tuyển, tôi muốn đi thử xem sao. Vậy cũng được. Chỉ là hời cho tổng biên tập phòng đó quá. Trong đám thực tập sinh này chỉ có Lâm Tiểu Thu là hạt giống tốt. Cô cứ một mực nhắm vào cô ta. Trong đầu cô chứa bả đồ à? Tôi cũng là vì tòa soạn của chúng ta. Đừng nói mấy lời vô dụng đó với tôi. Tôi nói cho cô biết, nếu Chu Vọng Tân mà biết được phu nhân của cậu ta bị ức hiếp ở đây, tòa soạn này khỏi mở nữa. Ở Uyển Thành đang rất thiếu người. Cô thu dọn đồ đạc ngày mai qua đó đi. Chủ nhiệm Lý, khó khăn lắm tôi mới điều tới Hải Thành. Tôi không thể. Không muốn đi thì lập tức nghỉ việc. Tự làm tự chịu. Sư phó, bố của Chu phu nhân tới rồi. Ông ấy muốn gặp cậu, người đang đợi ở lễ tân. Nhà họ Lâm xảy ra chuyện rồi à? Đúng. Dự án khu sáng tạm họ đầu tư vì nhiều nguyên nhân khác nhau tạm thời bị hoãn vô thời hạn, vốn đang đối mặt với bờ vực sụp đổ rồi. Trước đây ông ta gặp phải tình trạng này. Tôi đã sớm cảnh báo ông ta rồi. Ông ta vẫn cố chấp không nghe. Cần bao nhiêu vốn mới lấp được lỗ hổng nhà họ Lâm? Ít nhất cũng phải hơn chục tỷ. Lòng tham không đáy. Đáng cho ông ta một bài học rồi. Bảo ông ta về đi. Nói là tôi không có ở đây. Vâng. An An. Alo vợ à. Alo, em nghỉ việc rồi. Cứ thế mà nghỉ việc sao? Ừ. Em cảm thấy nơi này không hợp với em. Vậy sau này em có dự định gì? Em thấy đài truyền hình đang tuyển. Em đã gửi hồ sơ ứng tuyển rồi. Ừ. Bây giờ anh qua đón em. Em đợi anh nhé. Anh cho em chọn xe. Em lại chọn chiếc xe thế này à? Quả là cưới được một người vợ tốt, tặng tiền chi tiêu. Chiếc xe này đã rất đắt rồi. Trước đây anh chưa từng mua xe giá này. Vậy bây giờ anh mua được rồi. Đưa cho em. Thử xem nào. Chiếc xe này khởi động thế nào? Đạp phanh rồi sang số là được. Chiếc xe này sang số thế nào? Gạt lên trên là số lùi rờ, gạt xuống dưới là số tiến D, bấm vào giữa là chỗ độ P. Chiếc xe này có trả lại được không? Anh có thể mua cho em một chiếc có cấu tạo giống xe ở Trường Lái không?
Không được. Được rồi. Bà nội sao vậy ạ? An An, ông nội chắc bị ốm rồi. Bà nội. An An, ông nội sao rồi ạ? Không sao rồi. Bác sĩ nói đưa tới kịp thời nên tạm thời ổn định rồi. Chỉ là sau này còn phải làm một ca phẫu thuật đặt stent. Không sao đâu bà nội. Bác sĩ chẳng phải nó không sao rồi ư? Bà đừng lo lắng nữa nha. Những người khác đâu? Bố cháu không đến sao? Cháu gọi điện cho ông ấy. Này Tự Thu, sao con lại gọi điện thoại cho bố thế? Đúng rồi, Vọng Tân có ở cạnh con không? Bố có việc gấp tìm nó, con đưa điện thoại cho nó đi. Ông nội ốm phải nhập viện rồi. Bố có thể về thăm một chút không? Sao lại nhập viện? Đã xảy ra chuyện gì? Con qua điện thoại nó không rõ được. Bố về thăm đi. Bà nội, ngày mai bố sẽ qua. Nó tới sao? Không gây thêm rắc rối là tốt rồi. Cháu đã tìm chuyên gia giỏi nhất Hải Thành rồi. Ngày mai trước khi phẫu thuật, mấy vị đó sẽ tới xem phương án phẫu thuật. Sẽ không có vấn đề gì đâu. Cảm ơn cháu nha. Cháu nên làm mà. Cảm ơn. Mẹ, bố không sao chứ? Giờ phút của anh không chết được. Dạ, con không phải đã về rồi sao? Vọng Tân đâu? Nó không phải về cùng Tự Thu sao? Con còn đang có việc gấp tìm nó đi. Người đâu rồi? Cái đồ không có lương tâm nhà anh. Anh tới đây rốt cuộc là để thăm bố anh hay là vì tiền? Mẹ nói gì vậy chứ? Đương nhiên là thăm bố con rồi. Đứa trẻ Tự Thu này, mẹ nói xem nó cũng không tới chăm nom. Anh còn mặt mũi nhắc tới Tự Thu à? Tôi còn chưa tính sổ với anh đâu. Cái vợ chồng không có lương tâm nhà anh. An An vừa mới tốt nghiệp đại học. Các người đã coi con bé như món hàng đem gả đi rồi. Các người chỉ đẻ mà không nuôi. Các người thấy có lỗi với An An không? Alo. Được. Mấy chuyên gia từ Hải Thành tới rồi. Anh đi đón một chút. Em vào trước đi. Anh có ý gì hả? Sinh Tự Thu ra là lỗi của một mình tôi sao? Tôi nói không sinh, cô cứ khăng khăng đòi sinh. Nếu không có Tự Thu, chúng ta đã ly hôn từ lâu rồi. Anh... Đồ khốn nạn nhà anh. An An là con gái ruột của anh. Anh vậy mà nói ra những lời thế này. Lâm Tu Bình, lúc đầu nếu không phải anh ở ngoài lăng nhăng đàn bà, tôi còn có thể đánh cược thêm lần nữa mà sinh Tự Thu ra sao? Tôi lăng nhăng. Được, tôi là đồ khốn nạn được chưa? Ôi trời, làm như tôi không muốn ly hôn với cô. Là cô cầu xin tôi giúp muốn đòi sinh con trai cho tôi. Cuối cùng vẫn đẻ ra đứa con gái. Nếu lúc đó không có Tự Thu, chẳng phải đã ly hôn sớm rồi sao? Còn cần đợi tới hôm nay à? Anh nói mấy lời này, anh còn là người không? Nếu không phải anh ở ngoài bao gái, sao tôi có thể vì thế mà sinh nó ra? Tôi bao gái. Cô nhìn thấy bằng con mắt nào là tôi bao gái? Khó trách bọn họ không yêu thương tôi. Hóa ra tôi chỉ là sản phẩm dư thừa mà mẹ dùng để níu kéo một cuộc hôn nhân mục nát. Thực là khiến người ta buồn nôn. An An. An An. An An. Cháu đừng nghe họ nói bậy bạ nhé. Cháu là cục cưng được ông bà nội cưng chiều từ nhỏ mà. Bà nội, chuyên gia Hải Thành đã tới rồi. Họ đang thảo luận phương án phẫu thuật của ông nội. Ông nội rất nhanh có thể làm phẫu thuật. Được. Tự Thu, cái đó còn tới cùng Vọng Tân phải không? Vâng. Nhưng ông nội vẫn đang nằm trên giường bệnh.
Bố tìm Chu Phụng Tân làm gì? Bố muốn nhờ con khuyên nhủ Phụng Tân giúp bố. Nguồn vốn công ty của bố bây giờ đang gặp khó khăn. Khoản vốn đó nếu không rót vào, bố e là sẽ không gồng gánh nổi nữa. Con là con gái của nhà họ Lâm, con sẽ giúp đỡ gia đình chứ đúng không? Ông nội sắp làm phẫu thuật rồi. Bố còn nghĩ tới. Đúng, bố biết. Phẫu thuật bố đã hỏi bác sĩ rồi. Cuộc phẫu thuật này không có rủi ro. Việc của bố hiện tại quan trọng hơn. Con thật sự giúp bố nói những lời tốt với Vọng Tân. Bố thật sự hết đường rồi. Chuyện nhà họ Lâm con không liên quan. Con sẽ không khuyên Chu Vọng Tân, cũng sẽ không giúp nhà họ Lâm các người. Bố từ bỏ ý định này đi. Chuyện nhà họ Lâm không liên quan. Là chúng tao tốn bao nhiêu công sức gả mày vào nhà họ Chu. Sao đi? Trở mặt không nhận người nhà nữa à? Phí công tốn sức gả vào nhà họ Chu. Hai người không phải vì con, mà là vì chính các người. Các người đã từng coi con như con gái ruột chưa? Từ nhỏ tới lớn bố đã quan tâm con chưa? Chị gái đạo hôn các người mới nhớ tới. Trong mắt các người, con chỉ là một kẻ thế thân trẻ mạt. Nếu như có thể, con ước gì mình chưa từng tới Hải Thành, cũng chưa từng lấy Vọng Tân. Tốt nhất là chưa từng làm con gái của hai người. Sao lại đánh con bé chứ? An, mày có quyền chọn sao? Tao nói cho mày biết, chỉ cần tao còn sống ngày nào, mày chính là con gái của nhà họ Lâm, là Chu phu nhân của nhà họ Chu. Nếu cả đời này của con đều bị hai người ép buộc, vậy con thà ly hôn với Chu Vọng Tân. Cô xem đi, cô xem nó nói gì kìa. Tôi bảo nó đi khuyên Vọng Tân, lúc thì nó đòi cắt đứt quan hệ, lúc lại đòi ly hôn. Rốt cuộc mày muốn làm gì? Lâm Tu Bình, vợ chồng nhà anh chưa từng nuôi An An ngày nào. Là tôi và bố ông một tay nuôi lớn An An. Ông có tư cách gì mà đánh con bé? Phải, chúng tôi không nuôi nó, nhưng chúng tôi sinh ra nó. Chúng tôi còn gả nó vào một gia đình ngày ngày được làm phu nhân giàu có. Chúng tôi không có ân tình với nó sao? Nó bây giờ không phải nên báo ân sao? Lời tôi vừa nói một chữ ông cũng không lọt tay đúng không? Nếu ông coi đây là ân tình, vậy tôi trả ân tình lại cho ông. Tôi ly hôn với Chu Vọng Tân, tôi cắt đứt quan hệ với các người. Từ nay về sau, tôi không còn chút dính líu nào. Đừng lấy chuyện ly hôn ra dọa tao. Bây giờ mày rời khỏi nhà họ Chu, thì còn nhà họ Tôn, còn nhà họ Lý. Tao vẫn giữ nguyên câu nói đó. Chỉ cần tao chưa chết, mày sẽ vĩnh viễn là con gái tao. Yên tâm đi, ông nội không sao rồi. Ngày mai có thể làm phẫu thuật. Này, cháu đưa An An ra ngoài hít thở không khí trước đi. Ở đây ngột ngạt lắm. An An ra ngoài sẽ thấy dễ chịu hơn đấy. Mặt làm sao thế này? Mặt bị sao vậy? Không sao đâu. Này, cái đó chỗ bố. Đi thôi. Đã xảy ra chuyện gì? Sao lại đến mức động tay động chân rồi? Không có chuyện gì, chỉ là cãi nhau với bố vài câu thôi. Em còn đau không? Có phải em có chuyện gì giấu anh không?
Có phải em có chuyện gì giấu anh không? Em có một chuyện muốn nói với anh. Chuyện gì? Em nói đi. Ông nội vẫn đang ốm. Đợi về Hải Thành rồi nói nhé. Chuyện gì mà không thể nói bây giờ? Hôm nay em rất mệt. Đợi ngày mai ông nội phẫu thuật xong, anh về Hải Thành trước. Em về rồi sẽ nói chuyện tử tế với anh. An, em đi thăm ông nội trước đi. Vọng Tân à, còn giúp bố nói lần này đi mà. Bố hứa tuyệt đối sẽ không có lần sau. Chuyện này trước con đã khuyên bố rồi. Nếu bố nghe lời con, sẽ không rơi vào hoàn cảnh như hiện tại. Cứ thế chết mà không cứu sao? Bố dù sao cũng là bố của Tự Thu. Con không thể thấy chết không cứu được. Bố dù sao cũng là bố của Tự Thu. Cái thằng khốn nạn nhà anh, tôi đánh chết anh. Anh ở đây ăn nói hàm hồ gì vậy? An, nhà tôi không có người bố này. Cút. Con dù sao cũng là con ruột của mẹ mà. Mẹ đành lòng nhìn con bị dồn tới chỗ chết ư? Tôi không có đứa con với anh. Mau cút đi. Anh mau cút đi. Cút. Anh về Hải Thành trước đi. Lâm Tự Thu, em đang đuổi anh đi đấy à? Chỉ cần anh còn ở đây, bố em sẽ không chịu bỏ cuộc đâu. Lỗ hổng lớn như vậy của công ty ông ấy, anh không cần phải dọn dẹp theo ông ấy đâu. Cho nên hôm đó ông ấy đánh em cũng là vì chuyện này sao? Anh đã suy nghĩ qua rồi, anh có thể xuất vốn mà. Nếu anh giúp ông ấy một lần, sau này sẽ còn có 10 lần, 100 lần. Cho nên em xin anh đừng giúp ông ấy. Vọng Tân à, tấm lòng hiếu thảo của cháu, bà và ông nội cháu đều biết cả. Nhưng cháu cũng thấy rồi đó. Nó cứ bám riết lấy cháu như vậy, sẽ chỉ khiến cho tất cả mọi người đều không được yên ổn thôi. Vậy cháu... Anh về Hải Thành trước. Có việc gì thì liên lạc với anh. Chu Vọng Tân, em muốn cắt đứt mọi ranh giới với nhà họ Lâm. Thứ em từ bỏ không chỉ là thứ tình thương giả dối kia, còn có cả cuộc hôn nhân mà họ đã sắp đặt cho chúng ta. Xin lỗi anh. Bà nội, bà vào trong trước đi. Cháu gọi một cuộc điện thoại. Ừ. Chị Khả Y, chị có thể giúp em giới thiệu một luật sư ly hôn được không? Bố em về Hải Thành rồi. Nếu ông ấy tìm anh, đừng gặp ông ấy. Ừ. Khi nào em về? Em vẫn ổn chứ?
Đối phương đang soạn tin nhắn. An An à, cháu thực sự định ly hôn sao? Vốn chỉ là gả thay chị gái. Cuộc hôn nhân này có ly hôn hay không cũng đều không thuộc về cháu. Vốn dĩ tưởng rằng làm đứa con gái ngoan nghe lời của họ là có thể có tình yêu thương của họ. Bây giờ xem ra đúng là một trò cười. Nếu cháu thực sự đã quyết định rồi, bà nội ủng hộ cháu. Dạ. Cháu về xử lý công việc trước đây. Đợi cháu xử lý xong, cháu sẽ về chăm sóc ông nội. Đi đi. Ở đây có bà nội chăm nom rồi. Chúng ta nói chuyện đi. Sao vậy ạ? Vọng Tân, mẹ hỏi con. Bố của Tự Thu gọi điện nói con và Tự Thu sắp ly hôn. Nói là do con không chịu giúp đỡ chuyện công ty của nhà họ Lâm. Còn nói con muốn vứt bỏ Tự Thu. Là thật hay giả vậy? Giả đó mẹ. Vậy thì tốt. Chuyện công ty bố con bé con cứ cân nhắc một chút. Giúp được thì giúp đi. Đừng để Tự Thu phải khó xử đứng giữa. Con biết rồi. Không cần lo lắng cho hai chúng con đâu. Nói chuyện gì? Ngại quá. Nghe lén anh gọi điện thoại rồi. Xin lỗi anh. Người bố này của em bị danh lợi làm mờ mắt. Vì tiền, chuyện gì ông ấy cũng có thể làm ra. Nếu đã làm phiền tới bố mẹ anh, em nhất định sẽ đích thân xin lỗi họ. Cho nên những thứ này và chuyện chúng ta nói hôm nay có liên quan gì? Đây là nhẫn cưới. Còn có số dây chuyền trang sức này. Cả số tiền lớn trước đây lúc kết hôn nhà họ Chu đưa nữa. Số lượng quá nhiều nên em chưa từng tiêu đến. Còn có chiếc xe này. Cho nên em đây là có ý gì? Mấy ngày nay em đã suy nghĩ rất lâu. Em thấy cuộc hôn nhân của chúng ta chính là một sai lầm. Bố mẹ em chính là một gánh nặng cực kỳ lớn. Đặc biệt là bố em rất khó đối phó với ông ấy. Em không muốn vì chuyện gia đình em mà kéo anh vào. Em càng không muốn bị họ coi như sợi dây kết nối lợi ích. Hết lần này tới lần khác phát kiệt tiêu giá trị lợi dụng cuối cùng của em. Em cũng không muốn anh vì em mà thỏa hiệp với bố em. Em càng không muốn
Em càng không muốn nghe họ nói với em gả cho anh là ân tình họ ban phát cho em. Cho nên chúng ta ly hôn đi. Em không cần gì cả. Số vàng bạc châu báu này em cũng không lấy. Thỏa thuận ly hôn này anh tìm luật sư xem qua một chút đi. Nếu như không có vấn đề gì thì chúng ta ký tên đi. Vậy còn anh thì sao? Em đã từng nghĩ tới anh chưa? Lâm Tự Thu, trước khi em đưa ra quyết định này, đã từng nghĩ tới anh chưa? Em biết làm như vậy rất không công bằng với anh. Em không ngụy biện. Nhưng mấy ngày nay tất cả những chuyện xảy ra đều đang nói với em rằng ly hôn mới là lựa chọn tối ưu nhất. Ly hôn là lựa chọn tối ưu nhất. Ai nói với em? Chứ còn sao nữa? Em tiếp tục làm kẻ thế thân của chị em, trở thành công cụ lợi ích sao? Người khác nghĩ gì anh không quan tâm, nhưng ở anh chưa từng coi em là người thay thế của bất kỳ ai. Ngay từ đầu người anh muốn cưới chính là người ngày hôm đó gặp mặt anh, Lâm Tự Thu, không phải chị gái em. Em biết anh đối xử với em rất tốt. Nhưng anh cưới bất cứ ai, anh cũng đều sẽ đối xử tốt với người đó. Em trước nay đều không mơ mộng điều gì. Tại sao em không dám mơ mộng điều gì? Anh buông em ra. Anh buông em ra. Em trả lời câu hỏi của anh đi. Em không dám mơ mộng. Em chính là không dám mơ mộng đấy. Em sợ em có được rồi lại mất đi. Em cũng sợ em xa cầu rồi lại chẳng được cái gì cả. Giống như hồi còn nhỏ, em cầu xin tình yêu của bố mẹ vậy. Càng không cần phải nói tới tình yêu, cái thứ thay đổi trong chớp mắt này. Cho nên ngay từ đầu em đã cảm thấy anh là một kẻ lăng nhăng. Cưới em thì sẽ đối xử tốt với em. Cưới người khác anh cũng sẽ đối xử tốt với người khác, đúng không? Nếu như người gặp mặt anh ngày đó là chị em, anh có vì mối hôn sự từ nhỏ của hai nhà mà cưới chị ấy không? Không đâu. Trước khi gặp em, vốn dĩ anh định hủy hôn rồi. Là vì gặp được em nên anh mới dự định để mối hôn sự này tiếp tục duy trì. Lâm Tự Thu, từ đầu đến cuối người anh muốn chỉ có mình em. Lần này anh nói đủ rõ ràng rồi chứ. Tự Thu, Tự Thu, mở cửa cho bố. Mở cửa cho bố đi. Bố vào nói với Vọng Tân vài câu rồi đi ngay thôi. Mở cửa đi Tự Thu. Để anh đi đuổi ông ấy em đừng đi. Chuyện gì vậy? Anh ký tờ thỏa thuận này đi, rồi em đưa cho mấy xem. Ông ấy biết chúng ta không còn quan hệ sẽ không đòi anh tiền nữa. Anh ký đi, anh mau ký đi. Anh không đồng ý ly hôn.
Lâm Tự Thu, em bất công với anh lắm, em biết không? Em nghĩ đến cảm nhận của mọi người, duy nhất là không suy xét đến anh. Dựa vào đâu chứ? Bây giờ anh nói cho em biết, anh không muốn ly hôn. Anh không muốn ly hôn đâu. Anh cũng thấy rồi đấy, bố em hôm ấy điên cuồng đến thế nào. Chuyện cô mấy anh có thể giải quyết. Vậy anh định cứ thế này giải quyết cả đời sao? Đúng. Em có thể không ly hôn, em có thể cắt đứt quan hệ với ông ấy. Vậy sau này chúng ta thì sao? Sau này chúng ta lẽ nào phải nhìn ông ấy hết lần này tới lần khác quấy rối anh và người nhà anh sao? Thế thì đã sao? Tùy ông ấy quấy rối. Anh ấy không sợ nhất là bị quấy rối. Nhưng ly hôn thì không được. Lâm Tự Thu, em nói cho anh biết, tình cảm em dành cho anh rốt cuộc là gì? Tự Thu, mở cửa đi. Tự Thu, mở cửa đi. Mở cửa đi. Bảo vệ, biệt thự số 8. Đuổi người ở ngoài cửa ra ngoài cho tôi. Tự Thu à? Ai kêu anh ở đây hả? Đây là nhà con gái con rể tôi. Ra ngoài, ra ngoài. Các người làm gì vậy? Buông tôi ra. Trả lời câu hỏi vừa rồi của anh đi. Em không biết, em không biết. Không biết là có ý gì hả? Em không biết. Em không biết em có thích anh hay không. Nhưng em thực sự vì anh mà thay đổi. Em sẽ không cứ mãi gượng ép bản thân. Em muốn ỷ lại vào anh. Cả những hỉ nộ ái ố của em cũng muốn chia sẻ cùng anh. Em thậm chí rất để tâm. Việc anh thích em là vì em là Chu phu nhân, hay là vì em là Lâm Tự Thu? Em không biết. Em không kiểm soát được Chu Vọng Tân. Trái tim em bị anh trói chặt rồi. Em không biết yêu là như thế nào. Nhưng ngoại trừ ông bà nội ra, anh là người quan trọng nhất đối với em. Anh biết rồi. Em yêu anh. Em yêu anh. Chỉ cần em yêu anh. Chỉ cần em yêu anh. Tất cả mọi vấn đề chúng ta có thể cùng nhau giải quyết. Tự Thu, chị về rồi. Chị, Tự Thu. Tự Thu xin lỗi em. Chị không ngờ bọn họ lại bắt em gả thay.
khiến em phải chịu ấm ức rồi. Đều qua cả rồi. Chúng ta nói chuyện đi. Đó, cô xem chị gái cô đi. Cũng đều là con gái của tôi. Người ta vừa mới về đã biết đi cầu xin Vọng Tân. Còn cô thì sao? Đồ ăn cây táo, rau cây sung. Vậy bây giờ chúng ta đoạn tuyệt quan hệ cũng còn kịp đấy. Cô nói thêm một câu nữa. Được rồi. Tự Thu và Thê Xuân khó khăn lắm mới cùng về. Ông bớt nói vài câu đi. Cô nhìn nó xem. Đổi cái mắt Chu phu nhân lại không chịu làm việc cho chúng ta. Theo tôi thấy, nhưng lúc còn sớm đổi lại hôn sự này đi. Thê Xuân, Vọng Tân đồng ý giúp chúng ta rồi sao? Kinh Hoàng, có thể giúp nhà họ Lâm lấp lỗ hổng này. Tốt quá rồi, cảm ơn, tốt quá rồi. Tôi không đồng ý. Chẳng phải anh đã hứa với em rồi sao? Em nghe bọn chị nói hết đã. Chu Vọng Tân đồng ý giúp nhà họ Lâm là có điều kiện. Kinh Hoàng có thể giúp chúng ta, nhưng cổ phần trong tay bố, con và Tự Thu mỗi người một nửa. Về sau công ty do con phụ trách, nợ nần của công ty cũng do con gánh vác. Trong vòng 5 năm, con sẽ trả hết khoản nợ cho Kinh Hoàng. Mày đây là muốn thâu tóm tao sao? Uổng công tao còn tưởng mày suy nghĩ cho nhà họ Lâm. Hai đứa các mày lại tính kế cả 4 mình sao? Tao vẫn chưa chết đâu. Hoặc là công ty phá sản, hoặc là con tiếp quản công ty, trả hết mọi nợ nần. Bố tự chọn đi. Mày... Chị không cần phải làm đến mức này đâu. Tự Thu, đây là những gì chúng ta nợ em. Thực ra em và anh ấy không chỉ có cuộc hôn nhân này. Tự Thu, từ nhỏ đến lớn em đều chưa từng nhận được công lao nuôi dưỡng và ân huệ của bố mẹ. Vậy nên em cũng không cần gánh vác trách nhiệm thay họ. Chị gái em nói đúng đấy. Trách nhiệm này quả thực không nên để em gánh vác. Này, các người cứ thế mà quyết định rồi à? Đã hỏi qua ý kiến của tôi chưa? Công ty này tôi đã cống hiến tâm huyết cả một đời. Tôi không đồng ý. Hợp đồng lúc con quay lại đã chuẩn bị xong rồi. Bố, hợp đồng. Sau này bố phải hẳn thành chăm sóc ông. Đừng tới làm phiền Tự Thu nữa. Tôi nuôi các người lớn chừng này, tôi nuôi ra hai đứa vô ương mà. Tôi khuyên ông mau ký tên đi. Nếu không công ty của ông sẽ không trụ được qua tuần sau đâu. Không phải chứ. Ôi trời. Chị lúc trước tại sao lại không muốn gả cho Chu Vọng Tân vậy? Chị lúc trước tại sao lại không muốn gả cho Chu Vọng Tân vậy? Chị lại không quen anh ta, tại sao phải gả cho anh ta chứ? Không quen. Đúng vậy. Tuy mấy năm trước việc làm ăn của bố ở Hải Thành lớn mạnh, nhưng suy cho cùng so với nhà họ Chu vẫn khác biệt. Nếu không phải ông ngoại và ông nội anh ấy đã định ra mối hôn sự này, nhà chúng ta sao có thể với cao được? Vậy nên Chu Vọng Tân nói lúc trước sau khi xem mắt mới quyết định kết hôn với mình. Là thật sao? Tự Thu, chị rất xin lỗi. Bọn họ lại để em gả thay. Chị không cần phải xin lỗi đâu. Hai người bọn em vừa âm sai dương thác, cũng là tình đầu ý hợp. Tự Thu, hy vọng em có thể sớm ngày
thoát khỏi vũng bùn nhà họ Lâm này, sống theo ý mình. Ừ. Em tự do rồi. Bước đầu tiên của tự do là học cách nhìn đường trước đã. Em biết rồi. Chu Vọng Tân, em đã thoát khỏi khung cùng nhà họ Lâm. Em cuối cùng cũng có thể không e dè gì mà nói với anh rằng em yêu anh. Anh cũng yêu em. Vậy chúng ta tổ chức lại hôn lễ nhé. Ừ. Chú rể đến rồi, mau mở cửa đi. Tới đây, mau chặn cửa cho kỹ vào. Cửa chặn thế này không cần lì xì nữa à? Bọn tôi là loại người thấy tiền sáng mắt sao, chỉ có lì xì thôi sao mà được. Chu tổng hãy bày tỏ thái độ trước đi. Sau này ở trong cái nhà này, anh và Tự Thu, anh là người quyết định. Việc lớn trong nhà, tôi quyết định. Tự Thu, cậu xem anh ấy kìa. Vậy thế nào là việc lớn? Nói đi, thế nào là việc lớn? Thế nào là việc lớn là do vợ tôi quyết. Thế cậu nghe được, Tự Thu, vẫn là cậu có cách trị chồng nha. Vậy câu hỏi tiếp theo, Chu tổng là từ khi nào nảy sinh ý đồ xấu với Tự Thu nhà tôi? Câu này hay. Đây là chuyện riêng tư của chúng tôi. Ây da, lì xì. Nhận lì xì thôi, mau. Tôi cũng muốn, tôi lấy cái này. Nói riêng nhé. Được. Vậy hôm nay tôi sẽ không cho các người vào cửa. Triệu tiểu thư, sếp chúng tôi nói rồi, cô mà mở cửa ra, bài phỏng vấn năm sau vẫn giao cho cô. Đúng vậy, cậu định phản bội à? Tự Thu, bài phỏng vấn rất quan trọng với tớ. Mở cửa rồi, vào đi. Dù các người xúi giục được người của chúng tôi để vào đây, nhưng giờ vẫn còn ải cuối cùng. Chỉ cần tìm được giày cưới, Tự Thu có thể đi theo anh. Giày cưới anh nhất định sẽ tìm được. Nhưng anh muốn ở trước mặt sự chứng kiến của tất cả mọi người. Đảm bảo với em. Em gả cho anh tuyệt đối không phải là bước vào nhà của một người khác, mà là chúng ta cùng nhau tạo dựng một mái ấm. Anh sẽ là bạn của em, là bạn đời của em, là chồng của em. Em chỉ là Lâm Tự Thu, không phải kẻ thế thân của bất kỳ ai. Anh cũng tuyệt đối không để kỳ vọng và ước muốn của em vụt mất. Cho nên Lâm Tự Thu, gả cho anh nhé. Con gái lớn luôn bên cạnh, mà con gái út thì không có thời gian lo. Tay giơ lên rồi thì phải bỏ xuống. Sao anh biết em ở đây? Lời hứa của anh luôn thực hiện. Gả cho anh nhé. Vâng. Lãng mạn quá đi mất.
Hôn đi, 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 hôn đi. Vợ ơi, giày cưới ở đâu vậy? Tiểu Thu, cậu không thể bị Mỹ Nam kế dụ dỗ được. Tiểu Thu, em cũng muốn phản bội à? Chị, nhưng em thật sự muốn gả cho anh ấy. Ở đây. Không, ở bên này. Tôi tìm thấy rồi. Tiểu Thu, từ nay về sau, dù ở bất cứ hoàn cảnh nào, anh cũng sẽ đi đón em. Tuyệt đối không để em một mình. Bước về phía anh. Sao em vừa ngủ dậy đã không thấy anh bên cạnh thế? Công ty có chút việc cần xử lý. Hôm nay sao em dậy sớm thế? Chiều nay không phải em ra ngoài sao? Sao có thể ngủ lâu thế được? Nhưng mà lần sau anh đừng có nhân lúc em đang ngủ mà chuồn đi mất đi nhé. Như vậy sẽ khiến em khó chịu lắm. Sao một lát rồi không chịu nổi à? Không được, Chu Tổng, cuộc họp đó. Không sao, micro tắt rồi. Anh cần 12 phút nữa. Chị Trương nấu cháo hạt sen rồi. Em có muốn đi ăn trước một chút không? Ê da, không được. Em cứ ở đây bên anh thôi. Em hứa tuyệt đối không làm phiền anh. Được không? Được. Đừng có làm bộ đáng thương mãi thế, giống như anh đang bắt nạt em vậy. Em đâu phải không biết. Anh mong em mỗi ngày đều có thể chiếm lấy anh. Done speaking, you lie down. Won't tell why your heart speak. Done speaking, you lie down. Don't tell why your heart speak. Vui không? Không vui. Em đi ăn sáng đi. Tới lượt anh chơi rồi. Ôi trời, em biết sai rồi. Lần sau em không dám nữa đâu. Lần sau à? Muộn rồi. Anh định làm gì thế? Bảo quản tốt giúp anh. Mất rồi thì không dừng lại được đâu. Lúc hai ta xem mắt ban đầu, anh mới chỉ gặp em có một lần. Tại sao lại quyết định cưới em? Có lẽ là nỗi lòng từ bi.
Hóa ra cô ấy chính là kẻ xui xẻo bị ép đi xem mắt với mình. Chào anh. Tôi tên Lâm Tự Thu. Hóa đơn để tôi thanh toán. Này, đợi một chút. Bố mẹ tôi đang ngồi ở bên kia. Anh có thể ngồi lại 5 phút không? Coi như chúng ta đã tìm hiểu nhau. Rồi anh nói không hài lòng về tôi. Chú Thiếu. Cô bao nhiêu tuổi rồi? Tốt nghiệp đại học chưa? 22 tuổi. Đã tốt nghiệp rồi. Vậy cô có tìm hiểu về tôi chưa? Hay nói cách khác, bố mẹ cô có kể cô nghe về tôi không? Tìm hiểu rồi. Năm phút đã hết rồi. Anh có thể đi rồi. Làm phiền anh nói với bố mẹ tôi một tiếng anh không hài lòng về tôi. Cảm ơn anh. Chú Thiếu. Chú Thiếu. Cậu xem Tự Thu nhà chúng tôi thế nào? Cũng không tồi. Lâm Tự Thu. Dạ. Em luôn luôn là sự lựa chọn duy nhất của anh. Một cuộc hôn nhân bắt đầu từ xem mắt, là sự khởi đầu của tình yêu sau cưới, lại càng là cuồng nhiệt từ lúc tân hôn.